Kính thưa đại chúng, trong kinh Tỳ Kheo Na Tiên nói rằng con vịt nước không bao giờ sát hại lẫn nhau, bậc hành giả suốt đời cũng bỏ đao bỏ gậy, không bao giờ sát hại sinh mạng của tất cả chúng sinh. Ngoài ra lại còn khởi tâm từ đồng đẳng đến mọi loài nữa. Đúng như Đức Chính Đẳng Giác đã thuyết, người nào không bức hiếp chúng sinh, không có hại tâm với tất cả chúng sinh, không làm khổ chúng sinh, lại không bảo kẻ khác bức hiếp, giết hại, làm khổ chúng sinh, thì kẻ ấy thật đã có lòng từ, không còn kết oan trái với chúng sinh nào nữa cả. Đấy, Tỳ Kheo Na Tiên nói với vua Milana là con vịt nước ấy, nó rất là hiền lành, nó không bao giờ nó sát hại lẫn nhau. Nó có thể gọi là tranh nhau một tí cái gì đó, nhưng mà nó không sát hại, mà nó cũng không giết nhau được. Một số loài nó có thể ăn nuốt lẫn nhau. Sư tử coi là nó có thể nếu giận nhau nó cũng có thể cắn nhau chết. Thế nhưng mà con vịt nước thì nó không có cái việc đấy. Thế thì ở đây á, bậc hành giả tu hành cũng vậy, suốt đời bỏ đao bỏ gậy, không bao giờ sát hại sinh mạng của chúng sinh. Ngoài ra lại còn khởi tâm từ bi, đồng đẳng đến tất cả mọi loài. Đấy là cái bậc hành giả. Thì đại chúng biết ấy, khi mà các thầy đi thọ giới tỳ kheo thì khi thọ giới tỳ kheo xong phải có 4 cái nguyện và thực hiện 4 cái nguyện này mới xứng đáng là con trai con gái của dòng họ Thích. Đó là 4 cái phép xử sự như thế này. Thứ nhất ấy, người xuất gia nếu bị người khác đánh không đánh lại, bị đánh không được đánh lại. Bây giờ đại chúng thấy một thầy sư mà ra ngoài bị người ta đánh này cũng tung chưởng đánh lại thì đại chúng thấy còn gì là thầy tu nữa, phải không? Đó, không giá gì cả. Cho nên phải nhẫn. Thứ hai, bị mắng cũng không mắng lại, mắng không mắng lại. Thứ ba, bị sỉ nhục không sỉ nhục lại. Thứ tư, có bị giết cũng không giết hại lại người ta. Nếu bị người ta giết hại mình, người ta chưa giết mình cũng không có giết lại người ta. 4 cái điều này một vị tỳ kheo khi thọ giới là phải phát nguyện đấy, thực hiện đấy, thưa đại chúng. 4 cái điều này nhé. Nó khó đấy, thưa đại chúng. Cho nên ấy, cái bậc hành giả tu hành ấy, thực hiện 4 điều này đại chúng ấy, là không làm khổ chúng sinh, không làm khổ chúng sinh, nhẫn và chỉ có đem cái an vui cho chúng sinh thôi. Nghe không? Rồi người tu làm sao? Đối với 4 cái y pháp thì cũng phải biết tri túc. Tứ y pháp như lúc nãy Thầy nói đấy. Đối với thức ăn, đối với y áo, đối với giường tòa, giường nệm, đối với thuốc men đều phải biết tri túc. Ở đây trong bài Kinh Trung Bộ, Kinh Tất Cả Lậu Hoặc ấy, Đức Phật có dạy về tứ y như thế này. Thầy đọc để chúng cùng nghe. Này các tỳ kheo, thế nào là các lậu hoặc phải do thọ dụng được đoạn trừ? Này các tỳ kheo, ở đây tỳ kheo như lý giác sát thọ dụng y phục chỉ để ngăn ngừa lạnh, ngăn ngừa nóng, ngăn ngừa sự xúc chạm của ruồi muỗi, gió, sức nóng mặt trời, các loài bò sát, chỉ với mục đích che đậy sự trần truồng. Khi một vị tỳ kheo thọ dụng y áo, nghe không? Thì chỉ nghĩ là gì? Mặc cái y này, y phục này để ngăn ngừa lạnh, ngăn ngừa nóng, ngăn ngừa những cái sự xúc chạm của ruồi, muỗi, côn trùng, sức nóng của mặt trời, sức gió, các loài bò sát, vân vân. Để che đậy cái sự trần truồng, lõa lồ của thân thể. Đấy, cái tấm y mình thọ chỉ mục đích như vậy. Chứ không phải có cái y để làm đỏm, làm dáng, không phải thế. Không còn cái tâm của người tại gia lấy áo lấy quần để làm đẹp nữa, thưa đại chúng. Người tại gia thì người lấy áo lấy quần làm đẹp, phải không? Khác nhau ở cái tấm áo manh quần. Áo quần nhung lụa làm đẹp, người đẹp vì lụa là chỗ đó, phải không? Thế gian. Còn người xuất gia thì tấm y tấm áo chỉ nghĩ nó là như vậy thôi, để che cái thân này thôi, nó không lõa lồ, để chống nóng chống lạnh, chống rắn rết côn trùng, muỗi mỏng. Đó là cái chính, thấy nó như vậy, chứ không dùng nó chỉ làm cái để làm đẹp cho thân thể này nữa, không còn cái tư tưởng làm đẹp nữa, thưa đại chúng.
Rồi, vì ấy như lý giác sát khi thọ dụng món ăn khất thực không phải để vui đùa, không phải để đam mê, không phải để trang sức, không phải để tự làm đẹp mình, mà chỉ để thân này được sống lâu, được bảo dưỡng, để thân này khỏi bị thương hại, đói khát, để hỗ trợ cho phạm hạnh. Và nghĩ rằng như vậy ta diệt trừ các cảm thọ cũ không cho khởi lên các cảm thọ mới, và ta sẽ không có lỗi lầm, sống được an ổn. Đó, khi một vị tỳ kheo đi khất thực thọ dụng vật thực cũng thế, thì thọ dụng thức ăn này không phải là gì? Không phải để vui đùa, để đam mê, hay là để trang sức, hay để tự làm đẹp mình. Đấy. Ăn không phải để cho mình béo, cho mình đẹp, không phải thế. Thấy không? Không có những cái đó, phải bỏ những cái tư tưởng đấy. Người thế gian, người ta có thể lấy thức ăn để bồi dưỡng, để cho béo lên, cho đẹp lên, để cho da hồng hào lên, để cho tóc đen lên, ví dụ nhiều thứ. Tức là người ta ăn để với cái mục đích để cho mình làm đẹp, để cho mình thế này thế khác, để đam mê, để nhiều thứ, thưa đại chúng. Cho nên là tầm cầu cái ăn của người thế gian nó rất là vất vả, họ nhiều thứ lắm. Cái ngành công nghiệp thực phẩm bây giờ cũng thế, nó đa dạng phong phú, ăn để cho sung mãn, ăn để cho thế nọ thế kia. Nhưng đấy là người thế gian, là tâm ấy là tâm của người thế tục. Còn người xuất gia, người tu hành thì ăn để làm sao? Ăn để thân này nó được tồn tại, được bảo dưỡng, để khỏi đói khát, để thân này không bị thương hại, và đặc biệt là hỗ trợ cho phạm hạnh. Ăn để mà tu, ăn để thân này nó sống để mà tu hành, gọi là hỗ trợ phạm hạnh. Đó, thưa đại chúng, chứ không phải mục đích sống để ăn hay đi tu để kiếm miếng ăn. Cái đó là hoàn toàn không đúng, không phù hợp với người xuất gia, với người tu hành. Rồi vì ấy như lý giác sát việc thọ dụng sàng tọa chỉ để ngăn ngừa lạnh nóng, ngăn ngừa sự xúc chạm của ruồi muỗi, gió, sức nóng mặt trời, các loài bò sát, chỉ để giải trừ nguy hiểm của thời tiết, chỉ với mục đích sống độc cư an tịnh. Khi thọ dụng sàng tọa, tức là những cái đồ để nót nằm ấy, thì cũng nghĩ nó không phải để làm gì, để cưng dưỡng cái thân này, không phải giường êm đẹp ấm, chướng rủ màn tre, không phải thế, không phải là như vậy. Mà cái nệm này để nằm, cái giường này, cái đơn này để nằm, chỉ để làm gì? Để mà ngăn ngừa nóng lạnh, xúc chạm, ruồi muỗi, sức nóng, sức gió của mặt trời, các loại bò sát, để giải trừ nguy hiểm của thời tiết, và với mục đích sống độc cư an tịnh. Đấy, thọ dụng cái đồ nằm cũng thế, cái đồ để nằm, vật dùng nằm phải nghĩ như vậy, chứ không phải là có cái giường này, có cái đơn này, có cái mền này nằm cho nó sướng cái thân. Không nghĩ thế, không nghĩ cái thụ hưởng đấy, thưa đại chúng. Vì ấy như lý giác sát thọ dụng dược phẩm trị bệnh chỉ để ngăn chặn các cảm giác thống khổ đã sinh, để được ly khổ hoàn toàn. Khi uống thuốc, khi dùng thuốc cũng vậy. Đại chúng biết thì người tu cũng có bệnh, bản thân Đức Phật cũng có bệnh cơ mà, không ai không có bệnh ấy. Sinh lão bệnh tử, Đức Phật thị hiện chúng ta đầy đủ hết ấy. Các đại đệ tử Phật, Ngài Ca Diếp, Ngài Mục Kiều Liên đều có bệnh hết ấy. Và các ngài cũng có những cơn bạo bệnh cực kỳ khốc liệt, đau đớn gọi là khôn tả luôn chứ không phải không. Đau gọi là muốn chết đi được ấy. Đó, không phải không có bệnh, cho nên đừng ai nghĩ là người tu không có bệnh. Phải không? Ai cũng còn có cái nghiệp cũ, phải không? Ai cũng còn có. Rồi điều hòa cái thân tứ đại này nó không phải dễ, thưa đại chúng. Rồi ảnh hưởng của thời tiết nữa, bao nhiêu cái. Đó, đại chúng thấy. Cho nên đã có thân thì sẽ có bệnh. Mà có bệnh thì sao? Phải uống thuốc, và phải điều trị. Thế nhưng mà khi người tu hành mà dùng thuốc ấy, thì phải nghĩ sao? Không phải dùng cái thuốc này để mà làm gì, nghe không? Để bồi bổ tấm thân, không phải chỉ thế, mà để là trị bệnh, để ngăn chặn cái cảm giác thống khổ nó đã sinh ra thôi, để trừ những cảm giác thống khổ đấy, và để làm sao đạt được cái ly khổ hoàn toàn. Uống thuốc, dùng thuốc để điều hòa cái thân này và cho thân nó lành mạnh, để tu tập phạm hạnh. Đó, chứ không phải uống để cho nó sung mãn thân thể, cái đó thì không phải, sai, không đúng với mục đích của người tu, thưa đại chúng. Đấy, cho nên ấy, nếu đại chúng thấy một vị hành giả mà đối với bốn cái vật thực của mình, bốn cái y của mình, gọi là tứ pháp y này, biết tri túc như vậy và biết tư duy đúng như vậy, thì
nó sẽ đoạn trừ tất cả những cái phiền não, các cái tâm gọi là tàn hại, nhiệt não. Đức Phật khẳng định như vậy. Nếu người nào thọ dụng như vậy, bốn cái điều này thọ dụng như vậy, thì những cái tâm phiền não, tàn nhiệt nó cũng sẽ được tiêu trừ. Và do đó cái tâm thanh tịnh mát lành nó sẽ sinh ra, thì đâu có thể còn ác hại chúng sinh được nữa. Đấy, chỉ riêng bốn cái này: ăn, mặc, nằm và thuốc men mà biết tri túc, dùng đúng pháp thì đã giúp cho tâm chúng ta nó thanh tịnh rất nhiều. Cho nên người tu bốn cái này mà làm được á, nó gọi là tứ pháp y đấy, mà làm được thì nó đã giúp chúng ta trừ giải rất nhiều những cái tâm nhiệt não, cái tâm ác hại rồi. Cho nên sẽ không còn cái tâm ác hại chúng sinh nữa. Ở thế gian người ta ác hại vì sao? Tâm người ta còn mong cầu nhiều và còn tham đắm nhiều, nó mới sinh ra những cái tâm ác hại. Không được thỏa mãn là sinh ác hại. Đó. Còn ở đây chúng ta nếu mà tu tập mà đúng như này thì nó sẽ giảm trừ rất nhiều cái đó. Rồi bên cạnh đó, Văn Kinh này nói bậc hành giả lại còn khởi tâm từ bình đẳng với mọi loài. Vị hành giả khởi tâm từ với chúng sinh, không sát hại chúng sinh. Vì đâu? Thưa đại chúng, chính bản chất cái cuộc sống của người tu hành đã khiến cho người ta sinh ra được cái tâm từ. Nhưng bên cạnh đó, bậc hành giả lại còn được hiểu, được biết. Hiểu biết là gì? Thứ nhất ấy, là vì tất cả chúng sinh đều bình đẳng về quyền được sống. Thấy được cái tính bình đẳng của tất cả chúng sinh. Dù con sâu, dù cái kiến, con gà, con vịt, con lợn thì nó cũng muốn sống và nó có quyền được sống. Nó được sinh ra ở cái thế giới này, nó đều có quyền được sống. Phải không, thưa đại chúng? Giống như trong bản tuyên ngôn của Mỹ đấy, phải không? Tất cả mọi người đều có quyền được sống. Đấy, thì chúng ta cũng thế. Mọi loài thực chất nó cũng thế, nhưng chỉ vì con người chúng ta tự mình cho mình cái quyền là mình đứng lên trên mọi loài. Và mọi loài, mọi con vật ấy là sinh ra để phục vụ loài người. Tự chúng ta cho mình cái quyền đấy chứ. Chứ làm gì có con vật nào, có con gà nào, có con chó nào, phải không? Nó bảo là tôi sinh ra để cho loài người đâu. Có con nào nó tuyên bố như thế đâu. Phải không? Mà chẳng qua mình mạnh hơn nó, mình có nhiều cái thuận lợi hơn nó, sức mạnh hơn nó, cho nên mình tự mình cho mình cái quyền là mình có quyền sát hại những cái loài đó thôi. Chứ còn thực sự là không phải như vậy, thưa đại chúng. Gọi là cái quyền được sống á. Đấy, cho nên đạo Phật của chúng ta là tôn trọng cái quyền được sống của muôn loài. Đây là cái tính bình đẳng. Mọi loài đều bình đẳng về quyền được sống. Cái này là cái sự thật, thưa đại chúng. Không bao giờ chúng ta cắt cổ một con gà, một con vịt, có bao giờ tự nhiên nó ngoan ngoãn chìa cổ cho mình cắt đâu. Đấy, hôm nọ Thầy có xem một cái clip có con vịt ấy, mà chú này chú mua về nhà, mà chuẩn bị làm thịt nó, là nó giấu cái cổ, nó giấu quặt cái cổ nó vào trong, không thò cái cổ ra. Thế chú mới bảo thôi cứ thò cổ ra thì tao tha, tao không cắt cổ. Nói xong thì nó lại chìa cổ nó ra. Đó. Thêm một lúc thì chú lại bảo mang đi cắt cổ, nó lại giấu cái đầu nó vào. Thưa đại chúng, sau đến lúc bảo thôi bây giờ thì là không cắt cổ nữa thì nó lại thò đầu ra. Đấy, thưa đại chúng, như vậy nó biết. Rồi có những con bò khi mà bị dắt đến lò mổ, nó quỳ chân xuống và nó khóc, nó không đứng dậy. Rồi cuối cùng là mọi người ta biết được, người ta mới chuộc con bò đấy, thưa đại chúng. Đó, thì những loài vật nó đều ham sống sợ chết cả. Loài nào cũng thế, loài người mình cũng thế, con vật nó cũng thế. Cho nên đây là cái quyền được sống của muôn loài. Chúng ta là đệ tử Phật, chúng ta phải tôn trọng cái điều này. Thứ hai là người hành giả, đệ tử Phật lại hiểu được rằng tất cả chúng sinh đồng với mình một cái thể tính. Nếu nói ra gọi là cùng Phật tính cả, cùng một cái tính giác biết này cả. Như lúc nãy Thầy nói, con giun nó cũng biết, phải không? Con chim nó cũng biết, con vịt nó cũng biết, con người cũng biết, nó đều biết đau, đều biết cả đấy. Chỉ có cái biết là nông hay sâu mà thôi, chứ đều là biết cả đấy. Cũng biết sợ chết, phải không? Muốn sống cả. Nếu mà cái chết đến nó cũng chạy trốn như ai. Phải không? Đó, thì chúng ta, loài người với loài vật, muôn loài cũng cùng một cái thể tính giác biết này, cùng là cái thân tứ đại như nhau, thưa đại chúng, cũng là đất nước gió lửa này thôi, nó đồng giống nhau cả đấy. Đó, đấy thưa đại chúng, đấy là cái thứ hai mình giác ngộ được, cho nên mình không lỡ sát hại chúng sinh. Cái thứ ba
là vị hành giả lại còn hiểu được rằng tất cả chúng sinh với mình vô lượng kiếp luân hồi đến nay đã từng là cha mẹ thân quyến của nhau, đã từng là cha, là mẹ, là thân thuộc của nhau, thân quyến của nhau rồi. Lỡ nào mà sát hại nhau? Thưa đại chúng, đây là một lý thật. Cái này thì chỉ có trong Phật Pháp của mình mới biết được thôi. Con mắt của Đức Phật, của các bậc thánh mới biết được chúng sinh đã từng là cha mẹ quyến thuộc của nhau, lăn lộn đi trong luân hồi sinh tử này, thay hình đổi dạng, không còn nhận ra nhau được nữa. Đó, nếu hiểu được như vậy thì tự nhiên ấy, mình không còn muốn sát hại chúng sinh nữa, và cái lòng từ của mình nó sẽ khởi sinh, nó sẽ lan tỏa ra. Đấy, quán chiếu được những cái điều này, lòng từ nó tự khởi sinh. Thưa đại chúng, và một cái người mà chưa từng tu tập và không học Phật Pháp thì rất khó sinh ra được cái lòng từ đối với chúng sinh. Còn phải tu học Phật Pháp và có quán chiếu thực tập thì người đấy mới sinh ra được cái lòng từ với chúng sinh, mới thương xót chúng sinh được. Và đại chúng biết ấy, lòng từ được ví giống như mẹ hiền. Đức Quan Âm Bồ Tát của chúng ta cũng được gọi là mẹ hiền Quán Âm, vì Ngài là đại từ đại bi. Đấy, cái niệm danh hiệu của Ngài đại chúng thấy Nam Mô Đại Từ Đại Bi, tầm thanh cứu khổ cứu nạn, linh cảm Quán Thế Âm Bồ Tát đấy. Đại từ đại bi mà gọi Ngài. Ở Việt Nam mình ấy, làm hình tượng Đức Quan Âm Bồ Tát là hình tượng người mẹ, người nữ, phải không? Chứ còn đúng thực trong kinh ấy, thì Đức Quan Âm không phải là thân người nữ. Ngài sắp thành Phật rồi, Ngài không mang thân người nữ nữa. Ngài gọi là nhất sinh bổ xứ, một đời nữa là thành Phật rồi. Đó, cho nên Ngài không phải mang thân nữ. Nhưng ở Việt Nam chúng ta thì làm hình tượng Đức Quan Âm là thân người nữ, vì người Việt Nam chúng ta rất là yêu quý người mẹ, kính trọng người mẹ và biết ơn người mẹ rất nhiều, cho nên lấy hình tượng người nữ cho gần gũi người nữ để người con có thể tâm sự thủ thỉ gì cũng được. Chùa mình có tượng Đức Quan Âm ở phía trước chùa đấy, rất nhiều người đến đấy cầu khấn thủ thỉ tâm sự với mẹ Quan Âm. Bao nhiêu chuyện, nói chuyện thủ thỉ với mẹ nó dễ hơn với bố. Thường con cái là hay tâm sự, hay thủ thỉ với mẹ nhiều hơn. Đó, cái đấy vì người mẹ âu yếm con từ nhỏ, gần gũi con rồi. Cho nên cái hình tượng Đức Quan Âm Bồ Tát từ bi, mang hình tượng người nữ nó rất là phù hợp, vì người mẹ thường là rất là hiền từ, rất là thương con, là chỗ đấy. Đó nhé. Rồi trong Kinh Niết Bàn thì Đức Phật dạy lòng từ cũng chính là Phật tính. Lòng từ chính là Phật tính vậy đấy. Cho nên tu tập Phật Pháp thì không thể nào thiếu được cái lòng từ, mà lòng từ sẽ phát sinh khi chúng ta có trí tuệ chân chính. Còn khi chúng ta tà kiến thì không sinh ra được cái lòng từ chân thật, thưa đại chúng. Và chúng ta biết trong Kinh Đức Phật cũng còn nói, ở đâu có vị A-la-hán trú thì 60 dặm xung quanh không có thiên tai. Đấy chính là nhờ lòng từ của các ngài đấy. Các bậc thánh tăng, các vị A-la-hán lòng từ rất là lớn. Cho nên ngài trú ở đâu thì ở đó không có thiên tai. Thầy cũng đã từng kể cho đại chúng nghe câu chuyện về Hòa Thượng Tuyên Hóa. Cụ nói cụ ở đâu thì ở đó không thể động đất được. Cụ có mặt ở chỗ nào thì ở đó không thể có động đất được. Thế khi cụ sang Mỹ đấy, cụ có mua một cái chùa gọi là cái chùa Kim Sơn. Thì ở cái vùng đấy là thường xuyên động đất. Thế nhưng từ khi cụ về cái chùa đấy cụ ở thì chỗ đấy nó bặt luôn, không có động đất. Thế và cái năm ấy thì có một năm thì Đài Loan họ mời Hòa Thượng sang Đài Loan 3 tháng để truyền giới cho chư tăng ở bên Đài Loan. Thì trong 3 tháng cụ đi vắng, rời khỏi cái chùa Kim Sơn thì ở chùa Kim Sơn nó xảy ra động đất. Cụ bảo đấy vì tôi không có mặt ở đấy cho nên là động đất giống như động đất trộm ở đấy chúng. Nó có rất là đặc biệt. Cụ Hòa Thượng Tuyên Hóa là có rất nhiều cái cũng rất là kỳ đặc. Thực sự là cụ có thần thông đấy. Đó. Thế chúng ta thấy là cái này nó chính là cái tâm từ mà ra. Và trong Kinh Đức Phật cũng nói cái năng lực của tâm từ nó vô cùng lớn. Trong những bài kinh trước Thầy đã giảng rồi. Nó rất là diệu dụng, rất là lớn. Đó. Văn kinh này nói, và người hành giả ấy không còn kết oan trái với chúng sinh nào nữa. Người đã tu tâm từ bi như vậy thì sẽ không còn kết oan trái với bất kỳ chúng sinh nào nữa. Vì bản thân mình có làm khổ ai đâu, mình chỉ có nâng đỡ và yêu thương mà thôi. Cho nên bậc hành giả tu hành đúng pháp như thế này thì sẽ dần dần dứt hết các cái oan trái đối với chúng sinh, không còn kết oán với chúng sinh nữa. Mình gọi là
không trở thành oan gia trái chủ với chúng sinh nữa, vì mình không làm ác, mình không có ác tâm nữa, phải không? Tại sao chúng ta có oan gia trái chủ? Vì chúng ta đã từng khởi ác tâm, đã từng hại nhau, phải không? Đã từng làm những cái điều khổ nhau, cho nên trở thành oan gia trái chủ. Đó. Các Phật tử chùa chúng ta trước đây cũng đã thỉnh oan gia chủ biết thôi, toàn là những chuyện mình làm khổ nhau thôi, phải không? Tiền kiếp mình làm khổ người ta quá, bây giờ người ta phải theo báo oán. Đấy, câu chuyện Ngộ Đạt Quốc sư đại chúng rất là hiểu rồi đấy, nhớ rồi đấy, phải không? 10 kiếp trước ấy, Ngộ Đạt Quốc sư là ông quan tên là Viên Áng, phải không? Ông đã xử oan cho một người nông dân tên là Tiều Thố, xử cho Tiều Thố bị chết. Thế và từ đó là oan hồn của Tiều Thố cứ theo để báo oán Viên Áng thôi. Thế nhưng mà Viên Áng thì sau kiếp đó thì sinh ra thì toàn là đi xuất gia tu đạo, và ông tu cũng rất là chăm chỉ, tinh tấn giữ giới, cho nên những kiếp ấy là Tiều Thố không thể vào báo oán được, vì xung quanh của Viên Áng là có rất nhiều các vị thần họ hộ trì. Đó. Thì trong kinh Đức Phật dạy rồi, những người thiện ấy, thì có rất nhiều vị chư thiên và thiện thần người ta hộ trì, và còn người ác ấy, thì rất ít. Hàng ngàn người ác ấy, chưa chắc đã được một vị thần người ta trông nom hộ trì. Thế còn một người mà thiện, sống tu tập 10 thiện pháp, có giới có đức, thì hàng trăm ngàn vị thần họ hộ trì cái người đó. Thế thì Viên Áng trong những cái kiếp về sau cũng thế, rất là chăm tu, cho nên là các thần hộ trì, cho nên là vong hồn, oan hồn của Tiều Thố không thể báo oán nổi. Đến cái kiếp thứ 10 này, Viên Áng tái sinh và sinh ra thì tu hành và trở thành quốc sư, có pháp danh là Ngộ Đạt, và được vua rất là yêu quý. Còn trẻ, vua yêu quý lắm. Vua mới tặng cho một cái tòa bằng gỗ trầm hương rất là quý. Thì trong cái buổi mà cúng dường cái tòa gỗ trầm hương đấy, thì quốc sư Ngộ Đạt mới khởi cái tâm cũng là kiêu hãnh một chút thôi, chỉ một chút thôi, thưa đại chúng. Thế mà ngay khi khởi cái tâm như vậy thì là các vị thần cái thần hộ trì đó, họ bỏ, họ rời ra xa. Khi họ rời đi xa thì oan hồn của Tiều Thố nhập vào được luôn, nhập luôn vào đầu gối của quốc sư Ngộ Đạt và biến thành cái mụn ghẻ mặt người, có mày, có mắt, có miệng, nói thành tiếng luôn. Mới nói là bây giờ mới báo oán, báo thù được ông đấy. Và quốc sư Ngộ Đạt đau đớn khủng khiếp, ngất luôn. Đó, và sau đó thì trong giấc mộng ấy, thì Ngộ Đạt mới được một vị Bồ Tát báo cho cái cách để mà hóa giải được cái oán kết này. Và sau đó khi Ngộ Đạt được hóa giải oán kết này thì Ngộ Đạt về mới viết thành cái quyển Từ Bi Thủy Sám đấy, mình gọi là Kinh Từ Bi Thủy Sám đấy, là từ câu chuyện của Ngài, một câu chuyện thật của Ngài đấy, thưa đại chúng. Đó, oan trái đấy, thưa đại chúng. Là do mình làm ác mới có oan trái. Thế một hành giả mà chân thật tu tập như thế này, khởi tâm từ chúng sinh thì không còn làm ác nữa, tâm mình không còn ác với ai, thì tự oan trái nó tự giải, oán kết nó tự phải hết, thưa đại chúng. Mình không còn kết thêm nữa, chỉ trừ những cái oan trái cũ mình trả nốt thôi. Còn từ nay trở đi là không gây thù kết oán với ai nữa. Bốn cái điều mà một vị hành giả đệ tử xuất gia tỳ kheo của Phật đấy, thầy thực hành. Người ta đánh không đánh lại, người ta giết còn không giết lại, phải không? Người ta mắng không mắng lại, người ta làm nhục không làm nhục lại. Nhẫn đến như vậy thì đại chúng biết đâu còn kết oán với ai được nữa, không có gây thù kết oán với ai được nữa. Đó. Thế cho nên ở đây á, thì Na Tiên nói chúng ta học con vịt nước ở cái chỗ này, nghe không? Đó. Nó không ác hại nhau, thì một vị hành giả đệ tử Phật, nhất là một vị xuất gia, tu sĩ xuất gia, thì phải thực hiện cái điều này. Bỏ hết tất cả những cái ác tâm, không có dùng đao trượng đánh hại ai, mà còn phải tu tập tâm từ bi, làm lợi ích cho chúng sinh, yêu thương cho chúng sinh nữa. Đó. Và chúng ta cũng biết đấy, nhiều những cái câu chuyện báo oán trong kinh cũng kể, và đặc biệt chùa chúng ta cũng đã từng chứng kiến rất nhiều những câu chuyện nhân quả báo oán, mà ngày xưa chùa mình còn thỉnh vong mới thấy nó rất là khủng khiếp. Báo oán nó hiện tiền luôn, khi làm lễ xong rồi hóa giải đi rồi nó chuyển hóa, nó rất là tốt. Đó. Cho nên thực sự mà nói là
cái chuyện oan gia trái chủ là một sự thật không thể phủ nhận. Và những người nào không tin rồi thì người đó sẽ gặp thôi. Và nó là một sự thật mà. Vì chúng ta là phàm phu làm sao không tạo ra những cái oan trái. Oan trái thì nó có phải có oan gia trái chủ chứ gì đâu. Oan gia tức là gọi là gây oán với nhau. Trái chủ là chủ nợ. Và mình mắc nợ người ta là chủ nợ, người ta phải đến đòi. Vậy đó. Chứ sao lại không có oan gia trái chủ được? Oan gia chủ là một sự thật. Ngay trong đời sống của chúng ta bây giờ cũng có oan gia trái chủ với nhau, chứ đừng nói trong thế giới tâm linh, thưa đại chúng. Thế cho nên nếu chúng ta mà chân thật tu tập được như trong kinh đây dạy, nhất là vị hành giả xuất gia tu tập, đối với tứ pháp y chúng ta biết tri túc, rồi chúng ta thực tập tâm từ đầy đủ, thì dần dần chúng ta sẽ hóa giải các oán kết. Ngay trong đời này không còn gây thù kết oán với ai nữa. Cái đó là cái điều rất là quan trọng. Và một vị hành giả chân chính thì không làm tổn thương ai, không bao giờ làm tổn thương ai. Một vị tỳ kheo chân chính không làm tổn thương chúng sinh. Trong Kinh Pháp Cú có bài kệ thế này: như ong đến với hoa, không hại sắc và hương, che chở hoa lấy nhụy, bậc thánh đi vào làng. Một vị tỳ kheo đi vào làng khất thực thì giống như con ong, nó hút mật hoa, nó không làm tổn thương đến hoa, nó che chở hoa để lấy nhụy. Cho nên con ong, người ta nói là cái loài ong nó rất là quý. Có nhà khoa học người ta nói nếu một ngày nào đó thế giới này mà không còn những con ong thì đấy là một cái tai họa sắp sửa đến cho thế giới. Thưa đại chúng, loài ong mà không còn ấy, thì chúng ta sẽ rất nguy hiểm. Đó tức là cây trái nó không được thụ phấn, cây cối không được thụ phấn, và chúng ta không thể nào mà có lương thực mà dùng được. Thưa đại chúng, cho nên loài ong nó quan trọng đến như vậy đấy cơ mà. Con ong á, trông nó thế thôi nhưng thực sự mà nói nó rất là giá trị. Đấy, thưa đại chúng, đó, rất là giá trị. Nó cũng giúp cho đời chúng ta nhiều lắm đấy. Thưa đại chúng, nha. Và một vị tỳ kheo, một vị đệ tử Phật sống ở trong đời phải tỏa hương ngát cho đời, và giống như bông hoa sen ấy, tô điểm cho đời. Thầy cũng nói đệ tử Phật ở trong đời ấy, là một cái biểu tượng rất là quý, và hình tướng của một vị đệ tử, nhất là đệ tử xuất gia của Phật, nó giúp cho đời rất là nhiều. Bóng một vị tỳ kheo đi trên đường vào trong thôn, trong làng, nó đem cái bình an đến cho thế nhân rất là nhiều. Mà nếu không còn bóng những vị xuất sĩ này thì thực sự thế gian đó là một cái sự mất mát, Thầy nghĩ là lớn đấy. Cho nên Thầy nói là hình bóng của người xuất gia nó an ủi thế gian rất nhiều. Và người thế gian chứ ai cũng, nếu mà nói về vật chất thì ai cũng hơn một vị xuất gia. Vị xuất gia chả có gì ngoài 3 tấm y và cái bình bát. Nếu nói là tài sản là ít nhất ấy, không có gì cả, không có gì hết đâu. Người ở tại gia ít nhất còn có căn nhà, cái lều mình ở, mà còn có những cái tài sản tối thiểu vật dụng, cái nồi, cái niêu, cái này khác. Còn người xuất gia thật sự thì không có những tài sản đấy, nghèo nhất, đi ăn xin mà có cái bát đi ăn xin thôi, có gì đâu. Cho nên mình gì thì gì, mình bảo mình vẫn còn giàu hơn mấy người xuất gia, vẫn được an ủi. Đó, cho nên thực sự hình bóng người xuất gia là an ủi cho thế gian rất là nhiều. Thứ hai lại là làm cái chỗ để cho người thế gian thấy còn một con đường nữa, mình khổ đến đâu thì khổ, nhưng vẫn có con đường để thoát khổ. Cái chỗ đấy là cái chỗ quý. Chứ chúng ta ở tại gia nhiều khi chúng ta bế tắc, nhưng mà nếu nhìn thấy gặp bóng người xuất gia, có khi mình nghĩ vẫn còn có con đường để thoát khổ. Đó, cho nên còn cái hy vọng, cái điều đó mới cái điều đặc biệt. Cho nên Kinh Pháp Cú cũng có bài kệ nói đến người xuất gia, nói một vị tỳ kheo đệ tử Phật: như giữa đống rác nhớp quăng bỏ ngoài đường lớn, chỗ ấy hoa sen nở, thơm sạch đẹp lòng người. Cũng vậy giữa quần sinh, uế nhiễm mù phàm tục, đệ tử bậc chính giác, sáng ngời với trí tuệ. Ở đây nói đệ tử bậc chính giác là kể cả người xuất gia lẫn người Phật tử tại gia. Thời Đức Phật rất nhiều Phật tử tại gia và cũng là những bông hoa sen như thế này. Mà giống như hôm nay đại diện cho chị em phụ nữ Bạch với Thầy đấy, mong muốn
sẽ tu tập trở thành những đóa hoa và có đầy các cái hương đức hạnh. Thầy cũng mong như vậy. Phật tử tại gia chúng ta cũng sẽ trở thành những đóa hoa như thế này, phải không? Trở thành những đóa hoa thế này. Đệ tử bậc chánh giác, không kể xuất gia hay tại gia, đều sáng ngời với trí tuệ, đều là những đóa hoa thơm ngát, tỏa hương cho đời. Đấy là cái điều mà trung thực nếu chúng ta thực hành đúng pháp của Phật. Đúng không quý Phật tử? Kính thưa đại chúng, có một số câu hỏi gửi về cho Thầy thế này. Câu hỏi thứ nhất: con kính bạch Sư Phụ Thích Trúc Thái Minh, con đến từ Hà Nội. Con có câu hỏi mong Sư Phụ giải đáp giúp cho con ạ. Con luôn tin vào nhân quả nên con biết mọi sự đều do nghiệp của mình. Mặt con hiện nay nổi nhiều mụn, mụn bọc, mụn mủ, mụn nhân. Con đã đi chữa rất nhiều nơi nhưng không khỏi. Nên con muốn hỏi là mụn nổi như vậy là do con đã gieo nhân gì ạ? Và làm thế nào để con có thể tiêu được cái nghiệp đó ạ? Con thành kính tri ân công đức của Sư Phụ ạ. Bạn này chắc là còn trẻ, gửi câu hỏi. Đấy, câu hỏi này là Thầy còn nợ từ đợt trước, Thầy vẫn phải trả lời nốt cho bạn nữa. Thì bạn hỏi về cái việc mà mặt có mụn, đủ các loại mụn, mụn bọc, mụn mủ, mụn nhân, nhất là tuổi trẻ bây giờ, cái tuổi dậy thì 14, 15 cho đến 18, 20, hai mấy, là rất nhiều cái loại mụn nó phát sinh. Và thanh niên bây giờ thì có khi là nhiều mụn hơn thanh niên ngày xưa. Nó là cái tình trạng như vậy. Cho nên mới sinh ra rất nhiều những trung tâm chăm sóc sắc đẹp, spa đấy, rất nhiều. Ngày xưa thì các cụ chả có spa, biết gì, tắm rửa thì nhiều khi thì kỳ cọ bằng sỏi với lại bằng than nữa. Thế nhưng mà các cụ da rất là đẹp, rất là trắng. Thanh niên bây giờ thì giữ da rồi thuốc nọ kem kia, nhưng mà rồi vẫn cứ bị mụn rồi đu các thứ sinh ra. Thế nó làm sao? Thì Thầy xin chia sẻ câu hỏi của bạn này và cùng với đại chúng. Trước hết thì Thầy nói là cái nguyên nhân của mụn mà theo y học hiện đại bây giờ thì nó có do những cái yếu tố này. Một là do cái sinh lý nó phát triển và đến cái tuổi dậy thì. Lúc bé thì gần như chẳng có ai có mụn cả. Nhưng bắt đầu đến cái tuổi dậy thì là khi mà các cái tiết tố, cái hormone về sinh lý đấy, hormone sinh dục nó phát sinh, nó kích thích cái tuyến mồ hôi, rồi tuyến thượng thận nó tiết ra nhiều cái chất, cái bã nhờn thải qua cái lỗ chân lông. Thế mà lỗ chân lông chúng ta mà lại bị bụi bặm hay bị này khác nó bít lại thì nó sinh ra mụn. Nó sinh ra cái mụn, nó bít lại đấy mà, rồi nó bị nhiễm trùng, nó sinh ra mụn. Thì cái này là gọi là nổi mụn do sinh lý, do cái phát triển, do cái tuổi dậy thì. Thì cái này thì khá nhiều người bị, nhưng cũng có những người ta bị nhưng mà nó nhẹ nhẹ thôi, không ung nhọt lên khủng khiếp. Nhưng có những người thì rất là nặng. Thứ hai là do rối loạn chuyển hóa nội tiết. Những cái chuyển hóa nội tiết nó bị rối loạn nó cũng sinh ra mụn nhé. Thứ ba là do mất ngủ và hệ tiêu hóa bài tiết không tốt. Người nào mất ngủ nhiều thì cũng sinh mụn, nghe không? Đây, do mất ngủ rồi cái hệ tiêu hóa không tốt, bị táo bón. Ai đấy mà ăn uống thế nào mà để táo bón liên tục là sẽ nổi mụn đấy. Rồi bài tiết không tốt thì cũng sinh ra mụn. Thứ nữa là do sinh hoạt không điều độ, ăn ngủ đều không điều độ thì cũng sinh ra mụn. Thứ năm là do ăn uống những cái chất không phù hợp, nhưng đồ cay quá, nóng quá, khó tiêu, chiên rán nhiều chất béo, những cái thứ mà khó tiêu này thì nó cũng sinh ra cái mụn đấy, đại chúng nhé. Cho nên người ta khuyên không nên ăn cái đồ béo, đồ chất rán nhiều. Tuổi trẻ thì lại rất thích ăn đồ béo, đồ rán. Miền Nam gọi là đồ chiên đấy. Khoai tây chiên, thế rồi các thứ chiên là thích lắm, bánh rán các thứ là ăn rất thích. Thì ăn những cái đấy là nó rất dễ sinh mụn. Thế rồi những cái đồ cay, đồ nóng, tiêu, ớt, nóng. Thứ nữa là do nội tâm lo lắng bất an, khởi tham dục nhiều. Đó. Cái nội tâm hay bất an, rồi hay khởi nghĩ về cái chuyện dục nhiều, nó cũng sinh ra cái mụn này. Thứ nữa là do dùng các hóa chất mỹ phẩm. Và cái cuối cùng là do môi trường ô nhiễm, ô nhiễm bụi bẩn các thứ. Đấy, như vậy nó có rất nhiều cái nguyên nhân
để khiến chúng ta bị mụn. Đây là nguyên nhân về mặt y học hiện đại thì ta nói có những nguyên nhân vậy. Mà chúng ta thấy như vậy nó cũng khá nhiều nguyên nhân này, mà chúng ta mà tìm cho hết, trị cho hết cũng rất mệt, phải không phải dễ. Thế còn Phật Pháp chúng ta thì chúng ta biết rồi. Đức Phật thì dạy chúng ta mọi cái đều có nhân có quả. Đời sống của chúng ta là nhân quả và nghiệp báo. Cái thân thể của chúng ta là tổng báo của vô số các cái nghiệp từ tiền kiếp cho đến đầu đời này. Nghiệp tiền kiếp tức là kiếp trước, và nghiệp của đầu đời này cho đến hôm nay. Mình tạo những cái nghiệp gì nó đều kết lại ở nơi thân chúng ta. Cho nên cái thân này là kết quả tổng báo của vô số nghiệp. Thân này đẹp hay xấu, da trơn láng hay sần sùi. Đấy, chúng ta thấy con cóc đó, nó cũng là nghiệp báo đấy. Chúng ta thấy da con cóc có đẹp không? Chả có một con cóc nào da nó được phẳng phiu đẹp cả. Da con ếch nó còn phẳng phiu láng bóng, chứ da con cóc con nào cũng sần sùi, mới gọi là sần sùi da cóc. Đó. Có những người bị những cái mụn cơm đầy hết cả người, nó lại mọc dài ra trông rất là sợ. Không khác gì cái con gà Tây ấy, lại chúng nhìn con gà Tây ấy, cổ con gà Tây, mặt con gà Tây nó chi chít những cái mụn dài ra, rất là ghê. Đấy, thế đây là nghiệp báo. Cho nên thân tướng thế nào là có do yếu tố nghiệp báo. Đối Phật giáo mình chúng ta thấy cái điều đó. Kể cả mình sinh vào môi trường sống thế nào cũng do nghiệp báo của mình. Thế rồi tập tính của mình, hay ăn cái này hay thích cái kia cũng là nghiệp đấy. Thế cho nên chúng ta thấy ảnh hưởng của nghiệp tới con người chúng ta rất là nhiều. Thế nhưng chúng ta chỉ hơn con vật là chúng ta biết nhận thức và tu tập để chuyển được cái nghiệp này. Chúng ta phải trả nghiệp, nhưng chúng ta cũng có quyền chuyển nghiệp. Đấy. Cho nên nói đến cái chuyện xấu đẹp, xấu đẹp đây là gồm cả da rồi, cả mặt rồi. Mặt xấu, mặt đẹp, phải không? Mặt ngắn, mặt dài, mặt nọ, mặt kia. Mũi hiêu, mũi vượn hay mũi gì không biết, mũi chim ưng, đủ các loại. Chúng ta thấy mỗi người một tướng, một diện khác nhau. Đức Phật thì 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp tùy hình, hảo tướng trang nghiêm, uy nguy, rỡ rỡ. Hơn chúng ta thì đủ thứ, rất là xấu. Không cái gì đâu cả. Phải không? Thì chúng ta biết là chúng ta lại có nghiệp nhé. Đấy, không phải không có nghiệp đâu. Đó. Thế thì liên hệ đối với bạn này thì Thầy trước hết bạn phải xem là mình về mặt y khoa hiện đại thì mình thuộc cái bệnh mụn về cái gì đã nhé. Thế thì y khoa hiện đại người ta cũng có thể chữa được một số những cái mụn. Tất nhiên y khoa thì không thể chữa được bệnh nghiệp đâu. Bệnh nghiệp thì phải tu tập thôi nhé. Thế còn nếu đây là bệnh do sinh lý, do những cái nguyên nhân về y khoa hiện đại thì có thể đã biết nguyên nhân thì có thể điều trị được nhé. Có thể nhờ các thầy thuốc, nhờ các bác sĩ điều trị cho. Đấy. Thế còn ở đây thì Thầy chỉ nói về cái chuyện do nghiệp về tâm linh của Phật giáo. Đấy. Trong lịch sử Phật giáo có kể một câu chuyện, đó là câu chuyện về Ngọc Lâm Quốc Sư. Ngọc Lâm Quốc Sư kiếp trước là một chàng trai vô cùng xấu xí, cực kỳ xấu xí. Đến chùa làm công quả vì xấu quá, cho nên chỉ cho ông ở trong cái nhà mà để mà một cái phòng gần như đóng cửa suốt ấy, và giao cho ông một cái công việc là tối tối ra thỉnh chuông thôi. Nghe không? Và khi ông ra thỉnh chuông thì ông che kín mặt mũi vào. Đó. Thế và do ông xấu xí quá, ông rất là tủi thân, cho nên ông phát nguyện ngày ngày ông lễ Phật và ông sám hối để nguyện cho đời sau thôi ông được thân tướng nó đẹp. Nghe không? Xấu quá trong tiền kiếp đấy. Thế và kiếp sau ông tái sinh ra thì ông đi tu và có cái pháp danh là Ngọc Lâm, và sau này trở thành quốc sư. Đấy lại chúng cực kỳ đẹp trai. Đẹp trai đến nỗi là cái nhà một ông quan lớn trong triều có cô con gái rất xinh đẹp gọi là Thiên Kim Tiểu Thư, tức là cô tiểu thư mà đáng giá nghìn vàng gọi là Thiên Kim Tiểu Thư. Mà khi mà Ngọc Lâm đến lễ cho nhà ông quan này thì cô tiểu thư là nhìn thấy là chết mê chết mệt luôn, và nằng nặc đòi bố mẹ phải cho lấy bằng được Ngọc Lâm. Không lấy là không được, không lấy là cô chỉ có cách là chết thôi. Đó. Thế này chúng, và cuối cùng thì ông quan ông cũng đành phải đến thưa với Ngọc Lâm là bây giờ con gái tôi như vậy, thưa ngài làm thế nào? Đây là câu chuyện thì nó dài dòng lắm. Nhưng về sau thì Ngọc Lâm đã dùng cái tài đức của mình và chuyển hóa được cô gái đó. Nghe không?
không để có bắt mình phải làm chồng nữa, về làm chồng nữa. Đó. Thế thì câu chuyện Ngọc Lâm Quốc Sư để nói chúng ta là gì? Đấy, từ một con người rất xấu, nhưng khi biết tu tập chuyển nghiệp thì sang kiếp sau trở thành người rất là đẹp. Đấy là câu chuyện kiếp trước và kiếp sau. Nhưng có rất nhiều câu chuyện ngay trong một kiếp này, nhờ sự tu tập mà cũng chuyển hóa ngay. Đại chúng cứ để ý cho Thầy mà xem. Có rất nhiều người trước khi biết đến chùa chiền, đi lễ chùa, lễ Phật ấy, rất là xấu, nhìn tướng rất khó nhìn. Nhưng sau 5, 7, 10 năm đi lễ chùa, lễ Phật, tu tập, tự nhiên nhìn cái mặt nó sáng sủa, phúc hậu hẳn ra, trông là dễ mến, ưa nhìn. Nghe không? Đấy là chuyển tướng đấy, chuyển tướng ngay. Trông cái mặt rất là hiền hậu. Trước đây thì trông mặt gớm ghiếc, trông như là ác quỷ hiện hình ấy, không ai dám nhìn. Nhưng sau khi một thời gian đi chùa, tự nhiên thấy tâm tư nó mát mẻ, mặt mũi hiền hòa, dễ ưa, dễ nhìn. Đó, thế đấy là chuyển tướng đấy, ngay trong đời, ngay trong kiếp này. Nghe không? Mà thực sự thì Phật Pháp có rất nhiều phương pháp để giúp cho người ta chuyển hóa. Vì trong nhà Phật biết rất rõ là sao? Tướng tòng tâm sinh, tướng tùy tâm diệt. Tâm làm sao thì sinh ra cái tướng như vậy mà. Tướng tòng tâm sinh, do tâm nó sinh ra cái tướng. Tâm mình mà láo liên, mà trộm cắp, gian dảo, nó hiện ra cái tướng mắt trước, mắt sau, gian dảo. Tâm mình mà trang nghiêm, đứng đắn, ta hiện ra con người ta nhìn thấy nó có oai đức, trang nghiêm, nó rõ ràng. Đấy, từ tướng đi, tướng đứng, tướng ngồi, nó đều hiện ra hết á, ở nơi cái tâm mình hết. Thế cho nên tại sao mà chư Tăng chúng ta đi tu là phải tập oai nghi, rèn oai nghi, sửa oai nghi từng chút để cho nó sửa tướng rồi sửa vào tâm. Thế còn khi tâm đã được rồi, nó lại sinh ra cái tướng. Đó là nó có cái liên hệ rất biện chứng với nhau nha. Trong kinh Nhân Quả thì thường dạy thế này: nếu mà thường dâng hoa tươi cúng Phật và cúng chúng tăng, bố thí cho người nghèo khổ, thường làm việc thiện, thì người ấy sinh ra kiếp sau cũng được thân thể tốt đẹp. Hoa tươi dâng cúng Phật, kiếp sau được nhan sắc tươi đẹp. Hay bố thí cúng dường thức ăn đến Tam Bảo, đến chúng tăng, kiếp sau cũng được cái phước báu là thân tướng xinh đẹp. Đấy, có quả báu, cái quả phước nó sinh ra mình được đẹp đẽ, có sức lực, có sức khỏe. Đấy nhé. Thế trong Kinh Nghiệp Báo Sai Biệt thì Đức Phật nói có 10 cái nhân thế này để khiến mình sinh ra để có được cái sắc đẹp, và cũng 10 cái nhân dưới đây thì khiến cho mình mất đi sắc đẹp. Đây là 10 cái nhân để làm cho mình mất sắc đẹp, Thầy nói trước, và làm cho mình xấu xí đi đấy nha. Thì bạn này nghe rồi mình sẽ sửa những cái tật xấu này. Đây là 10 cái nhân khiến cho mình bị xấu xí. Thứ nhất là hay phẫn nộ, tức là hay nổi giận, động một cái là nổi đóa lên, cáu giận tức tưởi. Thứ hai là ôm lòng ghét hận, ôm trong lòng thù hận mà oán ghét. Cái người mà cứ ôm trong lòng cái niềm thù hận oán ghét thì không bao giờ người ấy có thể tươi đẹp được. Thứ ba là dối láo mê hoặc người khác. Đấy, gian dối mê hoặc người khác. Thứ tư là não loạn chúng sinh. Mình ở đâu làm rối loạn chúng sinh ở đó, đi đến đâu, sống ở đâu là làm ở đó bất an, hay gây chuyện phiền phức, làm cho người này mâu thuẫn với người kia, gọi là náo loạn chúng sinh, hay là đánh đập chúng sinh đấy. Thứ năm, đối với chỗ ở của cha mẹ không có lòng kính yêu. Nghe không? Đối với cái nơi ở của cha mẹ mình không có lòng yêu mến, yêu kính, nơi trốn. Thứ sáu, đối với chỗ của các bậc hiền thánh không sinh tâm cung kính. Đối với chỗ của các bậc hiền thánh, Thầy lấy ví dụ giống như chùa chiền đây này, Tam Bảo, chỗ ở của chúng tăng. Chúng tăng là thuộc vào dạng người hiền rồi, còn tu tập đủ phước duyên thì chứng nên là thánh, gọi là chư tăng cũng là vào bậc hiền và bậc thánh. Cho nên nơi trốn của các bậc hiền thánh mà không sinh tâm cung kính, đến đất chùa chiền, Già Lam, Tịnh Địa mà bất kính và làm những điều ô uế ở tại đất chùa, đến chùa phóng uế tiểu tiện bừa bãi, phun nước miếng rồi nhổ bã trầu bừa bãi, quẹt lung tung, giày dép đi lung tung, đều bất kính, thì cũng là cái nhân khiến cho mình kiếp sau bị xấu xí. Đó. Thứ bảy, xâm đoạt ruộng vườn sinh sống của các bậc hiền thánh, tức là chiếm đất cát của chùa bây giờ đấy, nói như thế cho dễ hiểu. Thứ tám, làm mất ánh sáng đèn đuốc nơi tháp miếu của Đức Phật, làm mất ánh sáng nơi tháp miếu của Đức Phật, tắt đèn nơi thờ Phật. Đó. Thứ chín, thấy người xấu xí thì hủy báng khinh chê.
nhìn thấy ai xấu xí mình khinh thường, mình phỉ báng người ta, chê bai người ta, nghe không? Này chúng nhớ nhá, người ta xấu là người ta đã khổ lắm rồi, phải không? Cái người mà mang thân tướng xấu xí họ khổ, họ tủi thân lắm, không muốn đi đâu, mỗi lần soi gương là thêm một lần khổ đau, thực sự là rất khổ, phải không? Ai có người thân, anh em, chị em mà nó xấu xí biết nó, tâm nó khổ lắm, thực sự nó không muốn nhìn thấy cái gương đâu, mà ra soi gương là nó rất khổ. Soi gương thì người ta vui, mình soi thì mình khổ thêm, thấy mặt nó nhăn nheo xấu xí các thứ chán lắm, phải không? Họ đã rất khổ, bây giờ mình lại còn vui cho họ khổ thêm. Đi ngoài gặp họ mình chỉ trỏ chê bai, cười chê, làm cho họ đau khổ, thì mình sẽ mắc quả báo xấu xí, thưa đại chúng. Thứ 10 là tập các hạnh ác, tập và học theo các hạnh ác nha. Ở đời lại có cái dạng người rất đặc biệt, cái hay cái tốt không học, đi học và bắt chước những cái điều xấu. Đấy, như ở quê Thầy ngày xưa, Thầy có nghe câu chuyện có cái bà này đi học cách chửi nhau. Học chửi làm sao gọi là chửi, người ta gọi là chửi vắt nóc lên, chửi móc mồm móc mả lên ra thì mới được. Đi học cách chửi. Và bà nghĩ là chửi như thế, giỏi như thế mới là hay. Phải chửi có bài có bản, mà chửi là có trật tự tôn ti luôn ấy. Chửi từ trên xuống dưới, chửi từ đào mả chửi lên. Đại chúng, đấy, nó có cái kiểu này, đi học cái đấy. Đấy, chứ không phải là chỉ học cái hay, bây giờ có đi học cái dở, học những cái điều ác, điều xấu, học những cái hạnh ấy. Đại chúng thấy nhé. Cho nên cái người mà đi học những cái điều xấu á, dạy nhau cách ăn cắp, học nhau ăn cắp móc túi, mà dạy nhau cách chơi cờ chơi bạc, dạy nhau cách hút cách chích, dạy nhau cách tán gái bậy bạ trêu chọc lung tung, toàn những học những cái bậy đấy thôi, thì chắc chắn người ấy sẽ bị xấu xí, không thể tránh được cái quả báo xấu xí đó. Đấy là 10 cái nhân mà cái nhân cơ bản. Đức Phật dạy 10 cái nhân này, nếu ai phạm phải thì chắc chắn thân tướng sẽ xấu xí, kiếp này và kiếp sau và nhiều kiếp sau. Thế còn đây là 10 cái nhân khiến cho chúng sinh được quả báo đoan chính đẹp đẽ này. Một là không sân hận, hai là cúng dường bố thí quần áo, vải vóc đến chúng tăng, bố thí quần áo cho người nghèo khổ, cúng dường y áo đến chúng tăng. Ba là thương yêu cha mẹ. Bốn là tôn kính các bậc hiền thánh. Đấy, tôn kính như lúc nãy Thầy chia sẻ với đại chúng bài Pháp vừa nãy đó, biết tôn kính các bậc hiền thánh, đảnh lễ chúng tăng, cung kính chúng tăng được vô lượng phước báu. Trong đó có một cái phước báu đẹp đẽ, như là cái cô thiên nữ đấy, cô sinh lên cô rất là đẹp đẽ. Thứ năm là tu bổ sơn thép tháp thờ Phật. Đấy, tu sửa tháp thờ Phật, chùa chiền đấy này. Đến chùa chiền thấy chùa chiền hư dột, mục dã, mình phát nguyện cúng dường tu bổ xây dựng sửa sang sơn thép. Thứ sáu là lau quét từ đường. Đấy, lau quét từ đường và những cái chỗ thờ cúng tổ tiên là từ đường đấy, ở tại gia đấy. Thế còn nếu đến chùa biết quét đất chùa nữa, quét đất Già Lam. Chúng tăng nhớ cái câu bài kệ đấy, cần tảo Già Lam địa đấy, thời thời phước tuệ sinh, tuy vô nhân khách trí, diệt hữu thánh nhân hành. Thời thời thường quét đất chùa, quét đất Già Lam, thì dẫu rằng không có người hay không có ai đến chơi cả, giống như đang Covid này, chùa mình đang Covid này, không có ai, không có khách gì cả, nhưng mà mình vẫn quét đất chùa. Vì sao? Vì tuy vô nhân khách trí nhưng diệt hữu thánh nhân hành. Tuy rằng không có người thế gian họ đến chơi, đến thăm chùa, nhưng có những bậc thánh nhân, chư thiên, chư thần, họ đến, họ đi ở trên đất này. Cho nên chúng ta quét đất chùa, chúng ta vẫn được phước tuệ thường sinh ra. Đó, thế mà, chứ không phải chuyện thường. Cho nên mọi người đừng có lười. Cái cây chổi ở trên chùa là cái cây sinh ra phước cho mình đấy. Nghe không? Bản thân Sư Phụ ở trong thất ấy cũng vẫn thế, cứ cầm chổi một quét, bòn phước đấy. Chứ đừng nghĩ phải đi quét đất chùa là cái khổ nhọc lắm đâu. Bòn phước đấy. Lên chùa, ở chùa là phải biết bòn phước. Thứ bảy là lau quét Già Lam. Thứ 8 là lau quét tháp Phật. Đấy, cái việc lau quét tháp Phật đẹp đẽ đấy. Trong một tiền kiếp của Đức Phật Thích Ca thì Ngài có một người con. Người con này sau này thì đi học rồi ở xa. Thì trong khi đi học, người con ấy lại gặp mấy vị đạo sĩ. Mấy vị này là các vị Phật độc giác. Thế là người con này phát tâm xuất gia theo các vị Phật độc giác tu tập và cũng chứng quả thành một vị Phật độc giác. Và sau đó thì vị ấy lại viên tịch.
Thế sau đó thì người cha mới đi tìm ra thì đến nơi thì biết là người con mình viên tịch rồi và cái tháp của người con ở chỗ đấy. Thì người cha rất là thương xót, đi đến đấy thì thấy cái tháp bên xung quanh nó đất bụi nó bám vào. Thế là người cha mới cởi cái áo của mình ra lau quét cái tháp ấy để cho nó sạch. Mà tháp ấy chính là con của mình, người cha chính là tiền thân của Đức Phật Thích Ca. Đó. Và do cái công đức lau dọn cái tháp Phật độc giác ấy mà bao nhiêu kiếp sau, người cha này sinh ra đều được thân tướng rất là đẹp và được những cái sự đón tiếp vô cùng long trọng. Đó, đấy là phước báu đấy. Đấy. Thì trong cuộc đời Đức Phật Thích Ca có rất nhiều cái sự đón tiếp. Khi mà cái kinh thành Vesali nó bị đại dịch như giống như Covid của mình này, tổ chức đón Đức Phật ấy, họ làm long trọng vô cùng luôn. Nghĩa người ta gọi là long trọng cực kỳ luôn. Đấy. Đức vua Bình Sa cho bao nhiêu voi ngựa để đưa đoàn, tiễn đoàn. Thế rồi dân chúng dọc đường họ kính đón Ngài cực kỳ long trọng, đều từ cái phước quả do Ngài một tiền kiếp Ngài chùi quét cái tháp của Đức Phật độc giác đấy, thưa đại chúng. Hay vậy đó. Đấy. Thứ 9, thấy người xấu xí không tâm khinh khi mà có lòng cung kính. Đấy, là như vậy. Thứ 10, thấy người đoan chính đẹp đẽ, biết rõ nhân đời trước, cảm nên. Thấy ai người ta đẹp đẽ thì mình biết người này có cái kiếp nào đó, một đời kiếp trước đã có gieo một cái thiện nhân nào, nên bây giờ thân tướng người ta được đẹp đẽ trang nghiêm. Nghe không? Mình không có ghen tị, mình không có nói xấu hay là phỉ báng. Đó. Thấy người xấu mình không chê, thấy người đẹp mình không ghen ghét, không ganh tị. Đó, thì 10 cái nhân này là mình sẽ được đẹp đẽ. Đó, thế thì Thầy xin chia sẻ về góc độ tâm linh Phật Pháp để cho bạn này tự kiểm lại mình, xem mình có phạm phải 10 cái nhân xấu kia không và mình đã làm được cái điều gì trong 10 nhân tốt này. Đó, thế thì mình nhân xấu mình phải bỏ, nhân tốt mình phải làm nhé. Thế rồi mình chịu khó lễ Phật sám hối cái nghiệp ác tiền kiếp, chịu khó lễ Phật sám hối nghiệp ác tiền kiếp, đồng thời làm nhiều việc thiện vào cho Thầy nhé. Đấy, dâng hoa tươi cúng Phật, quét đất chùa tháp, cung kính chúng tăng. Tất cả những cái đó đều giúp cho mình gieo được cái nhân đẹp. Mà nếu mà chúng ta làm mạnh thì ngay trong kiếp này nó chuyển hóa, có thể ngay trong kiếp này chuyển hóa. Tại chùa mình thì cũng đã có rất nhiều câu chuyện, có những người mọc mụn rất là to nhưng do phát nguyện tu tập mà trong một thời gian ngắn chuyển hóa luôn. Đấy, những cái chuyện cái u gọi là giống ung bối đấy, thế mà còn chuyển. Thế thì những cái mụn kia Thầy nghĩ nếu tu tập đúng và sống điều độ chắc chắn nó sẽ chuyển. Sống điều độ cũng là tu đấy nha. Kính thưa đại chúng, tâm từ là một trong 4 cái tâm vô lượng của người đệ tử tu học Phật. 4 cái tâm vô lượng ấy là từ, bi, hỷ và xả. Chắc là ai cũng biết 4 cái từ này, mà từ, bi, hỷ, xả. Vậy thì từ là cái gì? Chữ từ này, tê ư tư huyền từ này. Nào, từ là gì? Từ chính là cái tâm mong muốn cho mọi người, cho người ta được nhân lành và được quả lành. Mong muốn cho người ta gieo được những cái nhân lành và được sống, được gặt hái những cái quả lành, quả tốt đẹp. Đấy. Gieo những nhân lành là sao? Là mong muốn cho người ta sống thiện lương, người ta sống có đạo đức, sống tốt. Đấy, trong tâm mình phải mong muốn như vậy. Một người đệ tử Phật phải khởi được cái tâm này, ước ao mong muốn làm sao ai ai cũng biết gieo trồng thiện nhân. Nghe không? Nhìn thấy ai mình cũng mong muốn trợ duyên, muốn giúp đỡ cho người ta để người ta được gieo trồng thiện nhân. Chư Phật và Bồ Tát ấy, thấy chúng sinh ấy, dù cái thiện căn còn bằng một cái sợi tơ thôi, các Ngài cũng gắng để mà kéo mà lôi mình lên, thưa đại chúng. Thiện căn của mình bằng một sợi tơ, các Ngài cũng cố gắng để mà vớt phát mình lên, cố gắng kích hoạt, kích phát làm sao cho một cái sợi tơ bằng một cái điểm bụi thôi để nó mọc lên được, thưa đại chúng. Một cái thiện căn bằng hạt tấm thôi, các Ngài cũng cố gắng vun đắp để cho nó lên. Cái này Thầy khi mà đọc đến cái lời kinh này Thầy rất thấm thía. Khi mà trụ trì cái chùa này Thầy rất hiểu. Có những em cái thiện căn nó rất là mỏng,
vào từ bé đến bây giờ nó chưa từng được giáo dục cái điều đạo đức gì cả. Lớn lên một cái vào ở nhà thì cha mẹ đã không dạy dỗ, vì cha mẹ cũng không phải là tấm gương. Cha mẹ của em bé đấy cũng đầu trộm đuôi cướp, cũng đủ thứ lô đề cờ bạc, cho nên em mới có được dạy dỗ đâu. Bỏ học, lang thang, rồi cũng đầu đường xó chợ trộm cắp. Thế khi về chùa, mình chỉ cần thấy em ấy có một chút gì thôi, biết vào chùa này chắp tay, biết gặp các thầy chắp tay chào một cái thôi, đấy mình đã rất quý. Và nhân cái cơ hội một chút thiện căn ấy của em ấy, mình cũng cố gắng động viên khích lệ để cho cái thiện căn ấy nó được nảy nở, được đâm chồi. Thưa đại chúng, cho nên xây một ngôi chùa rất quý. Người ta nói là xây được một ngôi chùa là bớt đi hàng chục cái nhà tù. Người ta biết vào chùa, người ta thắp hương lễ Phật, dù đấy là một tên tướng cướp, trước Phật biết chắp tay khấn Phật cúi đầu, cũng đã là gieo được một cái hạt giống lành. Trong Kinh Pháp Hoa nói là trước tượng Phật chắp tay, mà chắp một tay thôi cũng được, cũng đã được thiện căn rồi. Rồi sau này người đấy lâu xa về sau cũng đủ phước duyên thành Phật cơ mà. Đấy. Cho nên chư Phật Bồ Tát là gọi là nhặt nhạnh từng chút thiện căn của chúng sinh, bồi đắp từng chút một để cho người ta được tăng trưởng. Quý lắm, thưa đại chúng, quý lắm. Đó. Thế cho nên ở trong đời này chúng ta phải hiểu được cái quý báu của cái việc gieo trồng thiện căn. Chúng ta phải khởi mong muốn, ước ao cho tất cả mọi người, ai ai cũng biết gieo trồng thiện nhân, cái nhân thiện lành. Đấy. Cái tâm như vậy, đấy chính là cái tâm từ. Rồi mình cũng lại mong mỏi cho mọi người được hưởng cái quả lành nữa. Không những mong cho mọi người gieo nhân lành, mình lại còn mong muốn mọi người được thụ hưởng quả lành. Thấy không? Mong muốn mọi người gieo nhân lành và mong cho người ta được hưởng quả lành, mong cho người ta được tốt đẹp, được an vui, được sung sướng, được hạnh phúc. Đấy, không bị khổ đau, không bị hoạn nạn. Khổ đau hoạn nạn đấy là quả của việc ác, của nhân ác. Còn được hạnh phúc, được an vui, được tốt đẹp là quả của nhân lành. Thế cho nên ấy, cái lòng từ, cái tâm từ của chúng ta chính là cái tâm ước ao mong muốn cho mọi người, trợ duyên cho mọi người gieo được nhân lành và muốn họ được thụ hưởng cái quả lành. Tức là mong muốn những điều tốt đẹp, an vui đến với mọi người. Đấy là tâm từ đấy, thưa đại chúng. Đấy. Quý Phật tử rõ chỗ này chưa? Ai mà khởi được cái tâm như vậy, phải khởi thật đấy. Chứ còn thực ra, thưa đại chúng, Thầy nói thế thôi chứ không phải dễ đâu. Trong tâm mình có thường trực nghĩ được cái điều đó đâu. Không thường trực nghĩ được điều đó đâu. Mà nhiều khi thấy người ta gieo nhân lành mình còn ghen tị ấy. Thấy người ta đi chùa mình còn khó chịu, thấy người ta làm được việc tốt mình còn khó chịu, thấy người ta bố thí mình còn lại bảo khoe của, thừa của mà đem bố thí, đem cúng dường. Đấy, chưa hẳn mình đã mong muốn đâu, cho nên phải kiểm lại tâm mình. Thực sự là tâm mình mong muốn lắm. Giống như tâm Thầy, Thầy mong muốn đón nhận mọi người, mong mọi người một chút khởi được một cái thiện lành gì đấy là mình rất hạnh phúc, rất vui. Đấy là cái tâm từ đấy, thưa đại chúng. Thế còn ở đây Thầy nói qua một chút về cái tâm bi, từ bi hỷ xả. Bi là cái gì? Bi tức là cái lòng thương xót và lòng trắc ẩn, không cam tâm đành lòng thấy chúng sinh đau khổ và mà muốn diệt cái khổ ấy cho chúng sinh. Chúng sinh bị đau khổ là mình muốn giải cái khổ ấy đi, muốn cứu cái khổ cho người ta. Nhìn thấy chúng sinh đau khổ mình thấy rất xót xa, giống như mình bị khổ vậy đấy. Mình muốn cứu đi cho người ta, muốn giải cái khổ đi cho người ta. Người ta đang chịu quả khổ do nhân ác người ta gây, thì bây giờ mình muốn cho người ta được hết cái khổ này. Đấy là cái tâm bi, thưa đại chúng. Cho nên người ta còn gọi từ là ban vui, bi là cứu khổ. Bi là cứu khổ, đến giúp người ta bị hoạn nạn, người ta đang đau khổ, người ta đang thiếu thốn, mình đến mình giúp đỡ cho người ta. Đấy. Ví dụ như Phật tử chúng ta trong dịch Covid vừa rồi đã có rất nhiều hoạt động thiện nguyện, ủng hộ, giúp đỡ
bà con nhân dân ở vùng dịch khó khăn. Đấy là gì? Đấy là bi tâm đấy, cứu khổ cho mọi người. Và trong đó lại có cả từ tâm nữa, là muốn đem niềm vui cho mọi người. Cho nên thực sự từ và bi luôn luôn đi cùng với nhau. Đấy. Và muốn ban vui thì cũng muốn diệt khổ, muốn cứu khổ cho chúng sinh. Đó. Thế rồi hỷ là gì? Hỷ là khi thấy mọi người sống trong nhân lành, quả lành thì tâm mình rất là vui. Mình hoan hỷ, mình tùy hỷ với thiện nhân, thiện quả của mọi người, không có một chút gì ganh ghét, đố kỵ, thưa đại chúng. Và cái này chúng ta phải có một cái tâm rất trong sáng. Khi thấy mọi người gieo nhân lành, gặt được quả lành, mình hoan hỷ, mình rất là vui, rất hạnh phúc. Cũng giống như ở chùa các thầy thấy một Phật tử nào lên chùa mà tinh tấn tu tập, chăm chỉ tu tập làm các phận sự, các thầy rất là hoan hỷ, rất vui. Đấy là hỷ tâm, không hề khởi ra cái tâm đố kỵ, ganh ghét gì cả. Đấy là hỷ tâm nhé. Thế rồi xả là gì? Xả tức là không dính mắc, không chấp trước, mà không còn yêu ghét riêng tư, ái chấp bất kỳ cái gì. Tâm hoàn toàn buông xả, quân bình, thanh tịnh, thanh thản. Đấy là cái tâm xả. Chúng ta không tu cái tâm xả thì chúng ta cũng rất bị vướng víu phiền não, thưa đại chúng. Chúng ta phải hiểu được rằng tất cả chúng sinh trong pháp giới này đều chịu cái luật nhân duyên nghiệp quả hết ấy. Đấy, cho nên nhân duyên nghiệp quả nó chi phối tất cả chúng sinh, và bình đẳng từ ông vua cho đến người ăn mày, phải không? Từ chúa Sơn Lâm cho đến con giun, con dế, phải không? Tất cả đều nằm trong nhân quả nghiệp báo hết ấy. Đấy. Cho nên nó bình đẳng trong nhân, trong quả, bình đẳng ở nghiệp. Nghiệp là bình đẳng. Cho nên chúng ta nhìn chúng sinh với tất cả cái như vậy thì tâm chúng ta sẽ sinh ra được cái tâm xả. Không phải chúng ta có thể nhảy vào, chúng ta có thể can thiệp được cái nhân, cái quả của họ đâu. Đức Phật cũng bản thân Ngài còn nói là định nghiệp chúng sinh Ngài cũng không thể can thiệp được cơ mà. Cho nên chúng ta phải hiểu được cái điều đó, để tâm chúng ta bình thản trước tất cả các cảnh. Đó, thì đấy gọi là cái tâm xả đấy, thưa đại chúng nhé. Không bị dính mắc. Nếu chúng ta quá thương, chúng ta quá ghét, quá yêu đều không phải là tâm xả. Tâm ấy chưa quân bình. Cái tâm xả tức là cái tâm quân bình, hoàn toàn thanh thản, thanh tịnh. Đó. Thì từ bi, hỷ, xả là bốn cái tâm rất quan trọng mà một người đệ tử Phật phải học và phải thực tập. Đấy, và phải thực tập, không những thực tập từ nhỏ mà phải thực tập cho nó lớn mạnh lên. Đấy, và thưa đại chúng, trong tất cả chúng ta ai cũng có cái chất liệu của từ bi cả đấy. Và cái chất liệu chính là cái gì? Nó xuất phát là từ cái tình thương yêu đó. Ai không có? Và chúng ta ai cũng thương yêu cha, thương yêu mẹ, thương yêu con cái. Nghe không? Cái thương yêu đấy là chất liệu của từ bi đấy, thưa đại chúng. Nhưng mà cái thương yêu nó là chất liệu mà còn là chất liệu thô, và nó chưa thật sự hoàn toàn là từ bi. Nhưng nếu cái chất liệu, cái thương yêu này ấy mà chúng ta mở rộng ra, từ cái tình thương yêu cha mẹ, thương yêu con cái, ta mở rộng ra, cái tình thương này ta mở rộng được ra, thương đến cả người ngoài, không phải là ruột thịt của chúng ta, thương đến cái người gọi là người dưng nước lã, ta thương được, và mở rộng ra. Rồi ta lại mở rộng ra, thương rộng hơn là thương đến cả kẻ thù của ta nữa. Đấy, kẻ thù mình cũng thương được. Đấy, rồi mở rộng cái tâm này ra nữa, thì lúc đấy mới gọi là từ bi. Lòng thương yêu được mở rộng, được nhân rộng ra. Đấy. Thế thì làm thế nào để mà mình lại có thể mà mở rộng được cái tâm này? Thương cha, yêu mẹ mình, con cái mình thôi, chứ làm sao yêu được cả kẻ thù? Thưa đại chúng, rất là khó, rất khó. Thế thì chúng ta phải quán chiếu. Trong kinh Đức Phật dạy, thứ nhất chúng ta phải quán chiếu ta cùng tất cả các chúng sinh đều chịu khổ cả. Chúng sinh cũng đang chịu khổ. Khổ của gì? Khổ của sinh, già, bệnh, chết, vô thường. Khổ của vô minh che lấp tâm tính, không hiểu biết gì, mê lầm điên đảo tà kiến, bủa vây. Khổ của phiền não trăng trói. Tất cả chúng sinh dù là vua,
dù là tổng thống cũng đều khổ cả thôi, thưa đại chúng. Mình phải nhìn với con mắt thấy mọi người đều khổ, mình mới thương được. Dù là ông tỷ phú rất là giàu cũng đang khổ đấy. Thế ông Bill Gates này chúng thấy khổ không? Vừa rồi vợ chồng cũng chia tay nhau rồi. Đấy, không khổ đấy. Người giàu cũng khóc, cũng còn khổ. Nhìn chung, nhìn kỹ thì tất cả chúng sinh không phân biệt, đều khổ cả. Mà đã khổ thì đều là đáng thương. Đấy là cái thứ nhất để chúng ta có thể thương được. Kẻ thù của mình họ cũng là đang khổ, cũng đáng thương. Họ cũng bị bủa vây bởi bao nhiêu phiền não, chứ có phải là không đâu. Và chính họ cũng bị bủa vây bởi phiền não, họ cũng đầy đủ những cái khổ đau ở nơi họ, dẫu họ là kẻ thù của mình. Rồi sao nữa? Đức Phật còn dạy trong vô lượng kiếp luân hồi, tất cả chúng sinh đã từng là cha mẹ, anh em, quyến thuộc của nhau. Nghe không? Trong vô lượng kiếp luân hồi, chúng đã từng là cha mẹ, là anh em, là quyến thuộc của nhau rồi. Đó. Nhưng vì luân hồi, đổi kiếp, thay hình, đổi dạng, không nhận ra nhau đó thôi. Không nhận ra nhau thôi. Kiếp trước có khi đấy là người thân của mình, kiếp này lại trở thành người nghịch với mình. Đấy. Trong kinh kể rất nhiều những câu chuyện. Có người kiếp trước làm cha mà chết đi rồi đọa làm con chó ở ngay nhà mình để giữ của, trong kinh Phật đó. Thế con có biết đâu con chó đấy là cha mình, rồi có khi sau này nó còn giết, nó ăn thịt nữa. Mà đã giết rồi thì sau đó lúc ấy trở thành thù luôn đấy, thưa đại chúng. Con chó nó sẽ oán hận, kiếp sau lại trở thành kẻ thù với nhau, mà kiếp trước là cha của mình. Thế rồi, phải không? Thế rồi có khi là cháu là kiếp trước là ông, kiếp này lộn lại làm cháu. Đó, rất nhiều những câu chuyện. Rồi kiếp trước là người nhà, người thân, kiếp sau làm bò, làm trâu. Đấy, thưa đại chúng, luân hồi thay đổi hình dạng, không nhận ra nhau. Cho nên ấy, cái nhìn của Phật Pháp là thấy rất rõ sự thật này. Chính vì thế chúng ta có thể khởi được cái lòng thương được. Thưa đại chúng, thương được chúng sinh, thương được cả những cái loài khác với loài người này. Vì chúng ta biết cái loài ấy có khi cũng đã từng là cha, là mẹ mình. Đấy, thưa đại chúng, thì người đệ tử Phật học Pháp, hiểu Pháp, chúng ta phải quán chiếu Pháp như vậy, chúng ta mới có thể mở rộng được cái lòng từ bi, cái tâm yêu thương rộng lớn ra. Thế cho nên Phật dạy chúng ta mở rộng cái tâm này từ hữu hạn cho đến lớn dần và cho đến mở rộng vô hạn, gọi là từ vô lượng, bi vô lượng và hỷ xả cũng vô lượng, là như vậy đấy, thưa đại chúng. Đó, trong kinh ấy, Đức Phật thuyết về cái tâm từ như thế này. Trong đó có một cái nội dung như thế này: thực hành tâm từ này, mong mọi loài chúng sinh được an lạc, an ổn, mong chúng chứng đạt được hạnh phúc và an lạc. Thấy không? Chúng ta mong mỏi cho tất cả mọi loài chúng sinh đều đạt được an lạc, đạt được an lạc. Thỉnh thoảng ở đây Thầy nói là ở trong rừng thế, Thầy thấy có những con muỗi, thưa đại chúng, những con muỗi, những cái con kiến. Thì thực ra con muỗi nó cũng có biết mình là ai đâu. Mình thì thấy nó bậu vào là nhiều khi mình vỗ một cái là nó chết ngay. Nhưng mà mình phải biết con muỗi nó không hề biết mình là ai. Nó chỉ thấy mùi thức ăn của nó thôi, mình là mùi thức ăn của nó và nó đói, nó đến nó ăn. Có phải không? Nếu mình quán chiếu được như vậy, thấy con muỗi nó cũng giống như một đứa trẻ con đói khát, đi vơ đi vẩn để kiếm miếng ăn, thì tự nhiên mình cũng không nỡ lòng nào đánh chết nó cả. Đại chúng thấy không? Mình khi hiểu được như thế, tự nhiên mình khởi được cái tâm ấy, không nỡ. Lỡ nó có đốt mình, thôi đuổi nó đi thôi. Chứ còn biết là nó có hiểu biết gì đâu, nó có biết mình là thằng người đâu, để mà nó có phải nó thù hằn gì mình đâu, nó cũng không thù hằn gì mình cả. Nó chỉ biết mình là thức ăn của nó, phải không? Thế nó đến là nó ăn thôi. Mình đây này giống như mình đói rồi, mình nhìn thấy một núi thức ăn thì mình cũng nhảy vào mình ăn. Nó đâu có biết là ăn rồi mà chưa kịp ăn đã bị chết rồi, phải không? Đó, thế cho nên khéo tư duy, khéo quán chiếu thì chúng ta có thể khởi được cái tâm từ bi đối với chúng sinh là chỗ đấy. Cho nên ở đây ấy, trong bài kinh Từ Bi, Đức Phật dạy mong mọi loài chúng sinh được an lạc, an ổn, mong chúng chứng đạt được hạnh phúc và an lạc. Mong tất cả những ai hữu tình có mạng sống, kẻ yếu hay kẻ mạnh, không bỏ sót một ai, kẻ dài hay kẻ ngắn, trung thấp loài lớn nhỏ, tất cả đấy, loài được thấy, không thấy,
Loài được thấy tức là như chúng ta nhìn thấy nhau bằng mắt thường, còn không thấy là những loài mà vô hình, nó rất vi tế, chúng ta không nhìn thấy, như các chúng phi nhân, chúng ngã quỷ, vong linh đấy, mình có thấy đâu. Cho đến kể cả chúng quỷ thần chư thiên mình cũng không thấy. Đấy là những cái loài không được thấy. Loài sống xa và không xa, tất cả những loài sống ở xa chúng ta và ở không xa chúng ta, ở gần chúng ta. Các loài hiện đang sống, các loài sẽ được sinh. Các loài sẽ được sinh nghĩa là còn đang ở trong trứng, đang ở trong thai, chưa sinh ra. Đấy, mình cũng mong cho họ được sống hạnh phúc và an lạc. Đấy, mình phải khởi cái tâm mong cho tất cả các loài chúng sinh như vậy đều được sống an lạc. Mong rằng không có ai lường gạt, dối lừa ai. Nghe không? Đấy, chúng ta phải mong thế, mong rằng không ai lường gạt, dối lừa ai. Xã hội bây giờ thì quá nhiều người lường gạt nhau, thưa đại chúng. Có nhiều cái vỏ bọc rất là cao quý, nhưng sau đó là lường gạt, thưa đại chúng. Đấy, cho nên chúng ta cũng mong làm sao đừng ai lường gạt, dối lừa ai. Không có ai khinh mạn tại bất cứ chỗ nào, không vì giận hờn nhau, cũng không vì tưởng chống đối, lại có người mong muốn làm đau khổ cho nhau. Mình không mong muốn ai làm đau khổ cho ai. Thế vừa rồi trên mạng xã hội ồn ào rất nhiều các cái sự việc, thưa đại chúng. Thế rồi các anh hùng bàn phím cũng nhảy vào ném đá, chửi nhau loạn hết cả lên. Và có nhiều khi mạng xã hội giết chết cả một con người, giết chết cả một công ty, giết chết cả một tổ chức đấy, thưa đại chúng. Nhiều như khi như vậy, chúng ta không biết nên chúng ta lên bàn phím, chúng ta văng ra tất cả những cái câu chửi bới, nguyền rủa, những cái câu nó rất cay độc. Chúng ta cứ nghĩ rằng là không ảnh hưởng gì, nhưng mà những cái người nhận những cái hòn đá, hòn gạch ấy, họ đau đớn vô cùng, thưa đại chúng. Cho nên cái mạng xã hội bây giờ nó có hai mặt, mặt tích cực cũng có mà mặt tiêu cực cũng có, thưa đại chúng. Lên mạng xã hội rất là nhiều cái nguy hiểm chứ không phải không. Nhiều người sống dở chết dở vì cái mạng xã hội này, mất hết danh dự uy tín cũng vì cái này. Đó. Mà nhiều người họ nên họ phán như là gọi là thánh ấy, mà họ có biết gì đâu, chẳng hiểu sự việc thế nào. Đấy, như chùa chúng ta qua cái sự kiện truyền thông của năm 2019, đại chúng thấy rất nhiều người họ cũng nhảy vào, họ chẳng hiểu chùa mình hoạt động thế nào, chẳng biết thực hư câu việc thế nào, cũng nhảy vào chửi bới om sòm lên, vào bình luận đu thứ, rất là ác ý, ác tâm, không hiểu gì cả. Và may là chùa chúng ta là chùa tu hành, chúng ta có giáo lý, có đức tin Đức Phật, chúng ta vững vàng được. Chứ nếu mà chùa chúng ta là một cái tổ chức nào, một cái doanh nghiệp nào như thế thì chắc là sập tiệm rồi đấy, là có khi là không thể vực dậy được, các đại chúng. Chúng ta là người tu, chúng ta biết, chúng ta có thể nhẫn qua được những cái đó. Thế nhưng đấy, cho nên ấy, tất cả những người bây giờ khi mà ngồi trước cái bàn phím phải hết sức cân nhắc, không thì quả báo sau này đến với mình đấy, chứ có phải không đâu. Đó. Như tấm lòng người mẹ đối với con của mình, trọn đời lo che chở, con độc nhất mình sinh. Đấy, cái người tu tập tâm từ thì phải giống như cái tấm lòng của người mẹ đối với đứa con độc nhất của mình sinh ra, một lòng lo che chở thôi. Cũng vậy, đối với tất cả các hữu tình chúng sinh, hãy tu tập tâm ý không hạn lượng, rộng lớn. Đấy, chúng ta phải tu tập cái tâm này. Thưa đại chúng, một cái tập thể như chùa chúng ta, hàng ngàn các tăng ni và Phật tử cùng tu tập tâm từ này thì nó cũng lan tỏa một cái sức mạnh rất là lớn đấy, thưa đại chúng. Hãy tu tập từ tâm trong tất cả thế giới, hãy tu tập tâm ý không hạn lượng, rộng lớn, phía trên và phía dưới, cũng vậy cả bề ngang, không hạn chế, trói buộc, không hận, không thù địch. Khi đứng hay khi đi, khi ngồi hay khi nằm, lâu cho đến khi nào, khi đang còn tỉnh thức, hãy an trú niệm này. Nếp sống này như vậy được đời đề cập đến là nếp sống tối thượng. Đấy, trong Kinh Đức Phật dạy, Kinh Từ Bi Đức Phật dạy chúng ta tu tập quán chiếu tâm từ bi như vậy đấy. Chúng ta mong mỏi cho tất cả chúng sinh được sống tốt lành với nhau, không ác hại nhau, không lường gạt nhau, không làm đau khổ đến cho nhau. Thưa đại chúng ta nghĩ rằng chúng ta làm khổ một người này, cái người mà mình không ưa, không thích ý, mình nghĩ rằng mình làm khổ họ,
mình sẽ được vui, nhưng đâu có phải thế thưa đại chúng. Nhân quả nó lại không phải như thế. Mình khởi tâm làm khổ người thì chính mình cũng sẽ bị quả báo đau khổ. Nhân quả nó lại như vậy. Đó, thế cho nên ở đây chúng ta hãy khởi cái tâm thương yêu, khởi cái tâm mong muốn cho tất cả mọi người được an lạc, được hạnh phúc, không mong muốn cho ai phải khổ đau. Thưa đại chúng, mặc dù chúng ta mong muốn như vậy, cái đấy có thành sự thực hay không chưa nói, thưa đại chúng. Ở đây Thầy chưa nói nhé. Nhưng cái tâm mong muốn những điều tốt lành ấy, chính nó là một cái chất liệu vô cùng bổ dưỡng cho thân tâm của chúng ta, giúp cho thân tâm chúng ta được rất nhiều cái điều lợi lạc. Chứ tất nhiên không hẳn mình mong muốn cho người này được hạnh phúc an vui là người đó được đâu. Phải không? Nhưng mình tự mình chuẩn bị cho mình một cái tâm tốt đẹp. Trong tâm mình nó tốt đẹp, nó trong lành, nó thánh thiện, nó cao thượng thì chính mình được hưởng lợi ích của cái tâm đấy. Chính thân tâm mình nó được khỏe mạnh, thân tâm mình nó được tốt đẹp. Chứ còn ta mong những điều xấu, điều ác đến cho mọi người, mong cho mọi người khổ thì chính ta sẽ bị đầu độc bởi cái tâm niệm đấy, thưa đại chúng. Đấy, cho nên Đức Phật dạy chúng ta phải tu tập tâm từ bi và biến mãn cái tâm này rộng lớn ra. Đó. Đấy, cho nên Đức Phật có nói thế nào? Vì tỳ kheo phải có tâm vô lượng, quảng đại, dù là kẻ nghịch với ta, đông đến số cả trăm, cả ngàn, cũng phải giải tâm từ đồng đều cả thảy, thưa đại chúng. Không phân biệt. Đấy, Đức Phật dạy. Nhất là các vị tu sĩ đi vào trong đời thì phải thực tập quán chiếu, mở rộng cái tâm từ này, nghe không? Rất quan trọng. Phật tử chúng ta cũng nên thực tập. Ở trong một gia đình mà chồng biết tu tập tâm từ, vợ biết tu tập tâm từ thì gia đình ấy sẽ ít xào xáo, sẽ yên ả, mát mẻ. Tâm từ ở đâu cũng làm cho nó mát mẻ, thưa đại chúng. Cái người có tâm từ đến với mọi người cũng làm cho mọi người thấy dễ chịu, mát mẻ. Còn cái người mà trong tâm cứ sân hận, cứ độc địa thì đến đâu người ta cũng cảm thấy rất là khó chịu, thưa đại chúng. Nó là như vậy đấy. Tại sao chúng ta đến gần các bậc thánh, chúng ta thấy an vui, thấy tâm mình nó lắng dịu, nó dễ chịu, là vì các ngài tu tập được cái tâm từ bi này. Đấy, một cái tâm từ bi này. Thì kính thưa đại chúng, về lợi ích tu tập tâm từ, nó rất nhiều cái lợi ích của tu tập tâm từ. Trong bài kinh này nói rằng tâm từ sẽ bảo vệ vị tỳ kheo, sẽ hộ vệ cho vị tỳ kheo để đi vào trong đời. Vậy nó hộ vệ được một vị tỳ kheo thì cũng có thể hộ vệ được cho Phật tử chúng ta nếu chúng ta có tu tập tâm từ. Đó. Bây giờ Thầy xin kể một số câu chuyện về lợi ích của tu tập tâm từ. Câu chuyện thứ nhất ấy chính là câu chuyện mà là nhân duyên Đức Phật thuyết ra bài kinh Từ Bi này, bài kinh tâm từ này. Khi ấy thì có 500 thầy tỳ kheo đến cái mùa hạ an cư, và khi họ đã nhận được cái đề mục tu tập, họ được Đức Phật hướng dẫn đi đến một cái khu rừng ở dãy núi Himavatu để an cư và hành thiền. 500 thầy tỳ kheo đến cái rừng này ở núi Himavatu để tu tập. Thế thì khi mà các thầy đến đó, thì dân làng họ quý lắm. Hàng ngày họ nấu cơm để xớt bát cúng dường các thầy rất là đầy đủ. Đó. Thế và khi mà các thầy vào cái rừng đó tu tập thì chúng chư thiên họ ở trên các cái cây cối trong cái rừng đấy, họ cũng kính trọng lắm. Nghe không? Họ kính trọng các thầy cho nên họ không ở trên cây nữa, họ xuống dưới đất họ ở. Vì họ nghĩ là họ ở trên cây nữa, họ đứng trên đầu các thầy thì họ mất kính, mất cái tâm kính trọng, cho nên họ phải hạ mình xuống ở dưới đất. Nghe không? Đấy là cái tâm họ lúc đầu là rất cung kính chư Tăng. Thế nhưng mà họ cũng không biết là chư Tăng lại ở đây đến 3 tháng liền an cư. Chư thiên thì họ đang ở trên cây nó cũng quen rồi. Ở đây cho nên Thầy nói là chư thiên có rất nhiều loại chư thiên. Đại chúng đừng nghĩ là chư thiên là cứ ở trên trời cao. Có cái loại chư thiên gọi là cư địa, là họ ở ngay trên mặt đất này cũng có. Và chư thiên họ cư ngụ ở trên cây cối cũng có, ở trên thành quách cũng có nha. Thế đây là chư thiên họ ngụ ở trên cây cối trong cái rừng này. Thế khi chúng tỳ kheo đến thì họ rất là kính trọng, họ hạ xuống dưới đất họ ở để họ nghĩ là không mắc lỗi với các thầy, giữ được cái lòng cung kính.
Thì họ nghĩ ở thế được vài ngày, 3 ngày, 4 ngày, nhưng mà vì họ ở mặt đất nó cũng không quen, nói chung là nó cũng không quen với họ, vì họ ở trên cây quen rồi. Thế thì mà các thầy lại ở đây đến 3 tháng cơ. Thế cho nên lúc ấy bắt đầu họ sinh cái tâm khó chịu. Đấy, thì trong kinh mới nói thế này, lúc này thì các chư thiên họ sinh tâm khó chịu với các thầy tỳ kheo. Họ liền biến hóa ra những hình ảnh rất ghê sợ, những hình ảnh ma quái rất ghê sợ, những âm thanh rùng rợn, các mùi hôi thối để làm nản lòng các thầy tỳ kheo. Nghe không? Đấy nhá, ở trong rừng nhà mình ấy, những cái năm đầu mà thầy cho chư tăng vào rừng là cũng gặp những cái vong linh các quỷ như thế này. Có gọi là có cái con quỷ nó hôi thối khủng khiếp luôn ấy. Đến một cái là thối khủng khiếp cái rừng, cái đoạn rừng nó thối kinh khủng luôn. Chúng nhà mình đã đi làm lễ ở mấy cái nghĩa trang ở Hạ Long rồi đấy, bắt đầu vào lễ triệu thỉnh vong linh một cái là cái mùi thối nồng nặc nó đến. Đấy, tất cả các Phật tử Hạ Long đều biết cái chuyện này, năm nào cũng thế. Thì các cái vong linh họ mới mất đấy mà, họ cứ vào trong mộ, họ thăm cái xác của họ, xong họ lại đi ra, thì họ đi ra họ mang theo cái ám khí, cái uế khí đấy đi theo, cho nó rất là thối. Nghe không? Nó thối lắm, cái đấy chuyện thật. Thế thì các chúng chư thiên này họ biến ra các hình ma quái, quỷ quái để mà dọa làm cho các thầy sợ, để muốn là 500 thầy này tôi đi khỏi cái rừng này đi. Tưởng các thầy ở mấy ngày thôi, chứ các thầy mà ở đến 3 tháng thì chúng tôi không thể chịu nổi. Nghe không? Thế lúc này các thầy tự nhiên thấy là tối là ngủ thấy cái đầu lâu rồi lòng mề nó rơi xuống rồi, xác người đủ thứ. Kinh khủng, các thầy sợ, cũng sợ chứ đại chúng. Ở rừng nó cũng sợ lắm đấy đại chúng. Mới vào cũng sợ đấy. Đấy, chúng nhà mình các cô bây giờ thì cũng quen rồi thì đỡ, cho mới vào là khó, vào mình một mình một rừng mới sợ. Nghe không? Thế thầy, trước những cái cảnh tượng kinh hoàng ấy thì rất nhiều các thầy là tâm dao động sợ hãi, mất ăn mất ngủ và sinh ra bệnh tật. Đó. Thế thì lúc này thì các thầy mới thôi đi về để bạch Phật xem, xin Phật cho đi cái rừng khác thôi. Nghe không? Về bạch Phật. Thế đến nơi thì Đức Phật hỏi nguyên do, và Ngài cũng thấy rằng là không có chỗ nào mà tốt hơn cái cánh rừng này đâu. Cái rừng này nó rất là mát mẻ, nó rất là yên tĩnh, tu tập rất tốt. Chỉ vướng mỗi cái chuyện là có chúng chư thiên này họ quấy thôi. Thế Đức Phật mới dạy ra cái bài kinh Từ Bi như vừa nãy thầy đọc ấy. Các thầy hãy đọc bài kinh này lên và hãy thực tập quán chiếu cái tâm từ bi này và giải cái tâm từ bi này đến tất cả chúng chư thiên ở trong cánh rừng ấy, thì lập tức họ sẽ được an ổn, chính họ được an ổn, họ không quấy phá các thầy nữa. Thế và sau đó các thầy nghe lời Phật, lại trở lại cái cánh rừng này, tụng bài kinh Từ Bi này và tu tập quán chiếu cái tâm từ bi này, mở rộng tâm từ bi này, hướng tâm từ bi này đến tất cả chúng chư thiên ở đấy. Thế là sau đó tự nhiên các chúng chư thiên đấy họ yên ổn, họ thấy họ mát mẻ và chính họ cũng được dễ chịu, họ không bị những cái bức xúc nữa. Và sau đó thì họ hộ trì các thầy tu tập, và trong hết 3 tháng an cư thì các thầy đều đắc quả A-la-hán, thưa đại chúng. Đấy. Cái rừng ở chùa Ba Vàng mình đây cũng thế này. Những năm tháng đầu á, như thầy vẫn kể các Phật tử nghe đấy, ngay cả cái chùa Ba Vàng này, những ngày đầu thầy về đây rất là dữ. Cái giường thầy ngủ mà cảm giác đến nửa đêm như là thầy bị dựng đứng lên. Dựng đứng lên nhiều đêm như vậy. Đó. Nhưng mà sau đó mình phát nguyện, quyết tâm tu tập, xả thân vì đạo. Cho nên nó yên, về sau nó yên đi. Chúng nhà mình ở trong rừng thế, lúc đầu cũng không phải là yên ngay đâu. Nhưng khi mà thực sự mình có tu tập, có tăng đoàn tu tập mạnh mẽ, tinh tấn, thì tự cảm hóa được các cái chúng phi nhân ở trong đấy. Quỷ thần đấy tự họ về sau vào rừng rất an lành, và dùng không có cảm giác lạnh lẽo sợ hãi nữa. Trước đây thưa đại chúng cũng cái rừng này thôi, nhưng mà đi vào nghe nó rất là lạnh, rất là sợ. Nhưng bây giờ thì vào rừng như là vào nhà, rất là an lành. Tại vì chúng ở đấy, các vị quỷ thần đấy, người ta cũng hoan hỉ với mình rồi, người ta không gây khó bức xúc cho mình nữa. Đó. Đấy thì đấy là cái lợi ích của tu tập cái tâm từ bi. Câu chuyện thứ hai là thầy kể cho đại chúng nghe về Hoàng hậu Samavati, là vợ của vua Udena, xứ Kosambi. Cái câu chuyện này thì cái nội dung chính thì đại chúng cũng đã được nghe rồi đấy. Tức là
Bà hoàng hậu này ấy, là vợ của vua Udena, nhưng mà xuất thân của bà ấy thì là từ một cô gái, con của một cái nhà thương gia ở cái thành phố Sekata. Khi cái thành phố này nó bị xảy ra một cái đại dịch, ngày xưa thì chỉ là dịch như là dịch hạch hay là dịch tả đấy, là chết là không cứu được. Thế thì gia đình nhà ông này đành phải bỏ cái thành phố này để chạy đi lên thành phố Kosambi, là thủ phủ của nước Kosambi. Đấy. Và ở tại cái thành phố Kosambi này thì ông này có người bạn thân ở đấy, là một vị quan lớn ở cái thành phố này. Chẳng muốn lên bỏ cái xứ sở của mình lên cái thành phố Kosambi này để nhờ ông ấy giúp đỡ nữa. Vì ở cái thành phố của mình dịch bệnh nó nặng quá, có thể cái thời đó là không có thuốc chữa. Đó. Đấy, như cái thành phố Vajali chúng ta đã sẽ đọc trong kinh Tam Bảo rồi đấy, mà chết vô số luôn. Dân Ấn Độ bây giờ cũng chết vô số luôn đấy, đại chúng thấy bao nhiêu là nghìn người chết, khủng khiếp. Thế thì gia đình nhà cô mới chạy di tản lên trên cái thành phố Kosambi. Thì trên đường đi thì ngày xưa chắc phương tiện đi lại nó khó khăn. Dọc đường thì cả bố mẹ của cô bé này, cô Samati này thì đều bệnh cả. Thế khi đến thành phố này thì ông bố bà mẹ ngã bệnh rất là nặng. Thì cô này có kịp đến một cái khu mà phát trần đấy, cô đến đấy cô xin cơm xin cháo về để cho bố mẹ ăn. Đấy. Thế thì ông bố thì hôm đầu ăn xong cơm thì sau đó tối hôm là ông chết, không qua khỏi. Thế hôm sau cô đến cái chỗ phát trần, cô xin 2 suất cơm thôi, 2 suất ăn thôi. Đấy. Thế về chăm bà mẹ thì đến đêm hôm sau bà mẹ cũng chết luôn. Thế còn mỗi cô bé này nó cũng còn trẻ, chắc cô lúc ấy cũng chỉ độ hơn 9-10 tuổi, hơn 10 tuổi thôi. Đấy. Thế hôm sau cô đến chỗ phát trần, cô xin có 1 suất ăn thôi. Thế thì cái ông quản lý ở cái chỗ phát trần đấy, chỗ tế bần đấy, ông bảo thế chắc là mấy hôm rồi cháu ăn no đủ rồi, hôm nay là chỉ xin 1 suất thôi à? Thế thì cô bé này mới kể là không phải đâu ạ, thưa với lại cả chú. Mấy hôm trước cháu xin là 3 suất là vì còn bố mẹ cháu. Thế nhưng mà giờ bố cháu hôm kia chết rồi, hôm qua mẹ cháu chết nữa, cho nên là cháu chỉ xin 1 suất cho cháu thôi. Thế thì cái ông mà phát trần này, quản lý cái chỗ phát trần này, ông thấy tội nghiệp quá. Thế thương cái cháu bé này, cháu gái này, thì ông mới nhận cháu làm con nuôi và giúp cô bé này ở đấy, cho cô chăm sóc công việc, cùng phát trần với ông ấy. Đó. Thế thì thưa đại chúng, cái ông chủ thật của cái việc phát trần này lại chính là ông bạn của bố cô bé này. Ông này là ông quan đại thần tên là Gosika. Thế thì hôm ấy ông Gosika đi kiểm tra các cái điểm phát trần, vì ông nó có nhiều điểm phát trần. Ông đến cái điểm phát trần này, ông thấy là tại sao nó lại rất là văn minh, rất là nghiêm túc. Cái cháu bé Samavati này nó rất là giỏi, thông minh, nó lại xinh gái nữa. Nó giúp cho cái ông quản lý ở cái điểm phát trần rất nhiều việc, tổ chức sắp xếp công việc đâu vào đấy. Mọi người đến để lĩnh phần ăn, xin phần ăn, đâu vào đấy rất là nghiêm túc, sạch sẽ, văn minh. Thế thì hôm ấy ông Gosika là cái ông chủ chính đấy, ông quan này, ông quan đại thần này, mới đi đến cái điểm phát trần này, thấy mọi cái rất là sạch sẽ, rất là nghiêm túc. Ông mới hỏi cái ông quản lý là tại sao lại được thế này. Thế thì ông quản lý ông mới phấn khởi, ông bảo đấy là vì thưa với cái đại quan là tôi nhận được cái cháu bé này, tôi nuôi nó, và nó rất là thông minh, vừa xinh đẹp lại thông minh, nó giúp cho tôi đấy ạ, nó sắp xếp mọi việc hết đấy. Thế thì lúc ông Gosika này mới bảo đâu cho gặp cái cháu bé ấy. Thế ông mới hỏi chuyện, bảo thế nhà cháu ở đâu? Thế cô mới kể hết ra nhà cháu ở thành phố đó, bố cháu tên là mẹ cháu tên là thế này. Thì ông Gosika mới nhận ra đấy là ông bạn của mình, đây là con của ông bạn mình ngày xưa. Thế và ông Gosika mới nói với ông quản lý là thôi, để ta nhận cháu này làm con nuôi. Thế là cô bé được làm con của ông quan đại thần Gosika. Đấy, thưa đại chúng. Thế và thưa đại chúng, thì cô bé này về làm ở trong nhà quan đại thần này, cô rất là được sung sướng và được ông quan đại thần quý như con đẻ luôn. Ông cũng cho có người hầu, người hạ. Thế nhưng cô này rất thông minh và rất hiền lương, rất đạo đức, thế cho nên là ông ấy rất quý. Thế hôm ấy thì cô Samavati này cùng với cả 500 thiếu nữ tùy tùng của nhà quan Gosika đi đến dự một cái lễ hội của vua Udena, tổ chức một cái lễ hội.
Thế thì trong cái lễ hội này thì bất ngờ vua Udena lại nhìn thấy cô bé. Lúc này thì chắc là một thiếu nữ rồi, xinh đẹp rồi, là một thiếu nữ rồi, rất là kiều diễm. Thế ông tự nhiên phải lòng, về là ông cho là lính đến để vời bằng được cái cô bé này. Đấy. Thế thì ông bị vấp phải cái sự kháng cự của ông quan Gosika. Thế ông quan này ông cũng là quan lớn ở trong triều. Thế thì ông Gosaka này ông không chịu. Vua thì đòi cái cô bé Samavati này về cung, đòi nạp về cung để làm cung phi. Thế nhưng ông bố nuôi thì ông không chịu. Cuối cùng là ông vua ông dùng quyền, ông bắt đẩy ông quan này đi. Thế cơ mà. Chúng thấy. Thế thì lúc này thì cô Samavati mới quyết định là sẽ vào cung, nhưng mà đề nghị với vua phải hoàn lại chức cho bố nuôi của mình, phục lại tất cả mọi quyền lợi cho ông bố. Đấy, và cô chấp nhận vào cung để làm cung phi. Đấy, thưa đại chúng, tức là cô cũng rất là có hiếu, rất có hiếu. Thế thì khi mà cô được tuyển vào cung rồi thì đức vua rất là quý Samavati. Thì cô này vừa xinh đẹp, lại thông minh, lại đức hạnh nữa, vua quý lắm. Và vua đã phong cho cô lên làm hoàng hậu thứ ba. Thế là ông vua có ba bà hoàng hậu, và đây là bà hoàng hậu thứ ba, nhưng mà đặc biệt là vua sủng ái. Thế thì đức vua lúc ấy lại có một cái bà hoàng hậu nữa là bà Magandia. Thì bà Magandia này đại chúng nhớ là bà này chính là cái cô gái ngày xưa rất xinh đẹp, mà bố mẹ cô ấy là một vị Bà La Môn, muốn phải gả cho ai đó phải thật xứng đáng, ai phải đủ 32 tướng hảo ông bà mới gả con gái của ông bà ấy cho. Nhiều vương tôn công tử, thái tử cái thứ đến để cầu hôn, ông bà không gả. Vì ông bà này là Bà La Môn, ông lại biết xem tướng, ông bảo con ta là phải lấy bậc đại trượng phu cơ. Thế hôm ấy thì ông bà đi đường nhìn thấy cái vết chân của Đức Phật, Ngài đi giáo hóa đi qua, ông bà mới đi theo, lần theo vết chân ấy, và đến nơi thì nhìn thấy Đức Phật đang ngồi ở dưới gốc cây đang tĩnh tọa. Ông bà nhìn thấy Đức Phật đẹp quá, và đúng rồi, đây mới là người đủ 32 tướng tốt, và đây mới xứng đáng là rể của ta. Thế là về là ông bà bắt đầu trang điểm cho con gái và dắt con gái đến chỗ Đức Phật ngồi, quyết định là gả con gái cho chàng trai này. Đấy. Thế này chúng nghe câu chuyện này rồi. Thế thì ông bà coi như là nói đây, con gái của ta gọi là cành vàng lá ngọc, bao nhiêu vương tôn công tử đến hỏi cả gọi xin cưới mà ta không cho, ông đồng ý. Hôm nay ta nhìn được thấy người rất là đẹp đẽ, đầy đủ tướng hảo, thì ta quyết định thôi cho không con gái ta. Đấy. Đấy, quyết định gả con gái cho. Thế thì lúc này để chúng biết Đức Phật thì Ngài đâu có phải là cái chuyện bình thường đâu. Ngài thuyết cho một bài kinh luôn. Ngài nói là thôi, con gái ông bà có thân thể mỹ miều thế, nhưng đối với ta cũng chỉ làm cái đáy da hôi thối thôi, nghe không? Rất là bất tịnh, ta không cần đâu, thôi ông bà đem nó về đi, nghe không? Đó, thưa đại chúng, thì ông bà này sau khi mà nghe Phật thuyết pháp thì ông bà lại giác ngộ. Nhưng mà cái cô bé này, cô Magandia này thì cô lại không hiểu được. Cô lại nghĩ là cái chàng trai này xúc phạm mình, nghe không? Mình xinh đẹp thế này, mình cành vàng lá ngọc thế này mà lại dám bảo mình là đáy da hôi thối bất tịnh, phải không? Ta không có cần đến đâu, không. Thế cho nên từ đó là cô ôm cái tâm thù Phật, hận Phật. Đấy, thưa đại chúng. Thế và do cô xinh đẹp cho nên về sau thì ông vua Udena này cũng tuyển cô vào cung và phong cho cô làm hoàng hậu. Thế cơ mà, cô xinh đẹp đến như vậy cơ mà. Bây giờ là ông bà này không gả được cho ai, cho Đức Phật rồi thì thôi gả cho vua thôi. Đấy. Thế và cô vào làm hoàng hậu trong đấy. Thế thì bà hoàng hậu Magandia này rất là ganh ghét với hoàng hậu Samavati, cái cô bé vừa nãy đó. Vì cô bé này thì rất là xinh đẹp, lại thông minh, hiền đức, mà cô đấy lại biết Phật Pháp nữa. Đấy, học Phật Pháp nữa. Từ khi ở nhà cha nuôi cô đã được học Phật Pháp rồi. Thế cho nên ấy, cái bà hoàng hậu Magandia này bà rất ganh ghét, căm tức và muốn giết hại cái hoàng hậu Samavati. Thế thì bà mới bày ra cái trò thế này, thưa đại chúng. Hôm ấy thì vua Udena là đến phòng của hoàng hậu Samavati. Cái bà
Hoàng phi thứ hai này bà biết được cái chuyện này, bà mới cho lính bắt một con rắn độc bỏ vào trong cái cây đàn của vua ở trong phòng của hoàng hậu Samavati. Và bà biết rằng khi mà vua đến chỗ hoàng hậu Samavati, thể nào vua cũng đánh đàn để cho hoàng hậu nghe. Và đánh đàn thì con rắn này nó sẽ bò ra và nó cắn chết vua. Và lúc ấy thì là mới trị tội được hoàng hậu Samavati. Đây đại chúng thấy kinh không? Đấy, cho nên trong cung ấy, nó phức tạp lắm thưa đại chúng. Trong cung gọi là cung cấm, nó rất nhiều chuyện, không phải làm vua mà đã sung sướng đâu. Trăm thê, trăm thiếp thì càng khổ, ganh ghét nhau, giành giật nhau, ác hại nhau, đủ thứ, không sung sướng gì. Thế thì quả nhiên là tối hôm ấy là vua Udayana vào trong phòng của hoàng hậu Samavati. Và khi vừa cầm cái đàn lên và đánh thì con rắn nó sổ ra. May mà vua thoát được. Thế lúc ấy là người hầu của hoàng hậu Magandia mới vội phao loa lên rằng là đấy, con rắn này là do Samavati bỏ vào đàn để muốn giết hại vua đấy. Thế là ông vua Udayana, ông lúc ấy là lúc nào vua là trên người cũng có cung tên mà. Ông rút cung ra và ông nhắm vào hoàng hậu Samavati và ông ấy giương cung và ông bắn. Đại chúng thấy không? Thế thì lúc này sao? Hoàng hậu Samavati là đứng yên và ông vua ông bắn. Mũi tên lao rất là nhanh đến phía hoàng hậu trong cái phòng thôi mà. Nhưng mà rất kỳ lạ, khi mà mũi tên đến gần hoàng hậu thì tự nhiên trúc đầu xuống và rơi xuống đất. Ông này tiếp tục bắn mũi tên thứ hai và mũi tên thứ ba, đều như vậy cả. Thì lúc này ông hoảng hồn, ông ấy buông cung tên xuống, không hiểu là cái chuyện gì cả, nghe không? Ông sợ, không biết là sao mà lại mũi tên này ta đã bắn thì không thể nào mà không trúng đích được cả, mà mục tiêu lại ở ngay trước mắt gần như thế này. Ông sợ chứ. Thế là ông hạ cung tên xuống và ông đến ông mới hỏi hoàng hậu. Thì lúc này Samavati mới nói thật sự là thần thiếp đã nhập vào tâm từ, từ tâm tam muội, khởi tâm từ đến cả đức vua và tất cả mọi người ở đây. Cho nên tâm từ ấy sẽ bảo vệ cho thần thiếp, không có một ai có thể ác hại được, thưa đại chúng. Đấy. Thế đấy, cái câu chuyện về cái tâm từ bi của hoàng hậu Samavati. Và sau đó thì đại chúng biết cái cô hoàng hậu Magadya đây là bị quả báo. Rồi sau thì chính đức vua là đem là xử trảm cái cô hoàng hậu kia. Khi mà biết rõ ác tâm của cái vị hoàng hậu này, ganh ghét đố kỵ. Đó. Đấy, chúng ta thấy cái tâm từ mà như vậy đấy. Cho nên tâm từ nó có một cái sức mạnh, khi mà tu tập đầy đủ nó có một cái sức mạnh như vậy. Trong Kinh Đại Bát Niết Bàn, Phẩm Phạm Hạnh, Đức Phật nói rất nhiều về lòng từ, về tâm từ. Đức Phật nói thế này: này các thiện nam tử, ta nói tâm từ này có vô lượng môn, chính là những thần thông. Đây là những câu chuyện thần thông do tâm từ biến hóa ra. Này thiện nam tử, như Đề Bà Đạt Đa xưa kia xui vua A Xà Thế làm hại Như Lai. Lúc đó ta cùng chúng tăng vào trong thành Vương Xá để khất thực. Chúng ta biết Đề Bà Đạt Đa là dắp tâm muốn hại Phật, để muốn cướp cái quyền lãnh đạo tăng đoàn. Nghe không? Ông muốn làm giáo chủ thay Đức Phật. Đấy, thưa đại chúng, mà chúng ta thấy Đề Bà Đạt Đa thật sự là ngu si. Đức Phật chứ có phải là vua đâu. Đức Phật lãnh đạo con người, Đức Phật là trị vì vương quốc tâm linh của mọi người, chứ không phải là ông vua trị vì một cái vương quốc bằng đất đai, bằng dân chúng thế này. Cho nên Đức Phật là cái người mà trị vì cõi tâm của con người cơ mà. Người ta kính Phật, người ta tôn Phật lên chứ. Bây giờ thử hỏi là ông Đề Bà Đạt Đa mà có cướp được, có giết được Phật đi chăng nữa thì mà có ngồi lên đấy cũng liệu ai tôn kính ông không? Không phải. Ông không ai tin ông cả, không ai kính ông cả. Nhưng mà ông rất là mê lầm, ông cứ nghĩ là mình giết được Phật là mình sẽ được mọi người tôn kính. Đại chúng thấy không? Không có. Đấy, cho nên trong tôn giáo của chúng ta nó khác hẳn. Nó thuộc về lòng tin, đức tin và tâm linh. Không ai có thể cướp được cái này. Đại chúng thấy không? Bây giờ Thầy nói vui, bảo ví dụ bây giờ ai đang muốn cướp cái vị trí của Thầy thì Phật tử cũng có kính trọng người ấy không? Chắn là không kính trọng người đấy. Không có phải là cướp được cái vị trí này lên đây là mọi người phải kính trọng đâu. Không phải. Đúng không? Ông Đề Bà Đạt Đa rất là vô minh, rất sai lầm.
Nếu là vua có thể cướp ngôi vua lên làm vua có thể được, và có thể trị vì được. Nhưng còn đây là vua về tâm linh, là thống trị, ngự trị về cõi tâm của mọi người thì không ai có thể cướp được, không ai có thể giành giật được. Thế mà ông vô minh, ông nghĩ ra cái chuyện ông muốn ác hại Phật để ông cướp cái ngôi giáo chủ của Đức Phật đấy. Nên ông mới xui vua A Xà Thế cho một con voi rất là dữ ở trong cung. Con voi này rất to lớn và rất dữ, cho nó uống rượu thật say và thả nó ra. Khi mà Đức Phật và Chư Tăng đến đi khất thực vào thành Vương Xá khất thực thì cho con voi này nó điên, nó sẽ chạy, nó sẽ dẫm đạp chết hết, và kể cả Phật nó cũng dẫm chết hết. Âm mưu như vậy đấy. Đấy thì Đức Phật mới nói là lúc voi say nó chạy đến trước mặt Đức Phật đó, thì sao? Lúc ấy ta vì muốn hàng phục voi say liền nhập vào từ tâm tam muội, xòe bàn tay chỉ vào voi, 5 đầu ngón tay liền hiện ra 5 con sư tử chúa. Voi say nhìn thấy sư tử, lòng nó quá sợ, phân tiểu vãi ra, gieo mình mọp xuống kính lễ dưới chân ta. Nghe không? Này thiện nam tử, lúc đó 5 đầu ngón tay của ta thật là không có sư tử. Đó chính là do sức thiện căn tu tập tâm từ làm cho voi say được điều phục. Nghe không? Đấy. Đức Phật là tâm của Ngài là tâm đại từ rồi, đại bi rồi. Cho nên khi mà con voi say như thế, nó đến, nếu mà sức con voi này thì có lẽ là 100 lực sĩ cũng không thể nào khống chế được nó. Thế nhưng mà khi nó đến thì Đức Phật chỉ xòe tay ra, thế này cái, và khởi tâm từ, Ngài nhập vào từ tâm tam muội thì lập tức con voi nó tự nhiên nó thấy 5 con sư tử rất là lớn và nó sợ, nó vãi phân tiểu ra, nó quỳ phục xuống, nằm yên mà quy phục Đức Phật. Đấy. Thế Đức Phật nói là Ngài cũng không phải là Ngài biến ra sư tử đâu, mà do sức mạnh của cái lòng từ tự nó cảm ứng lên như vậy. Cái chỗ này nó mới là cái đặc biệt, thưa đại chúng, rất đặc biệt. Ngài còn không biến ra mà tự cái cảm ứng lòng từ nó khiến lên như vậy. Con voi tự nó thấy là có 5 con sư tử như vậy. Đó. Rồi, đây nữa thưa đại chúng, Đức Phật kể tiếp, lúc ta muốn nhập Niết Bàn, khi khởi sự đi đến thành Câu Thi Na, giữa đường có 500 lực sĩ đang dọn dẹp quét đường xá, và có một hòn đá rất là to, bọn họ muốn khiêng bỏ nhưng sức họ chẳng khiêng nổi. Khi mà nghe tin là Đức Phật sẽ đến thành Câu Thi Na và Ngài sẽ nhập diệt ở đấy, thì dân chúng vào, tất cả vua quan người ta dọn dẹp đường xá sạch sẽ. Thì có 500 vị lực sĩ này đi ra để quét đường, làm sạch đường. Nhưng mà ở trên đường có một cái hòn đá rất là lớn, 500 lực sĩ này mà không thể nào di chuyển khênh nổi hòn đá đi. Đúng cái lúc ấy Đức Phật đi đến thì Ngài thương xót khởi tâm từ. Bọn lực sĩ kia liền thấy ta lấy ngón chân cái hất hòn đá văng lên trên hư không, rồi lấy tay hứng bắt để hòn đá trên bàn tay, thổi nát hòn đá ra rồi giáp lại, khiến cho bọn lực sĩ hết cả kiêu mạn. Ta liền vì họ nói Pháp làm cho họ phát tâm vô thượng Bồ Đề. Đấy. Này thiện nam tử, lúc đó Như Lai thật chẳng dùng ngón chân hất văng hòn đá, cho đến chẳng thổi nát hòn đá và giáp nó lại. Đấy đều là do thiện căn của tâm từ khiến cho bọn lực sĩ thấy như vậy. Đấy, thưa đại chúng, Đức Phật nói rằng Ngài đến, Ngài thấy 500 lực sĩ đang hì hục với hòn đá, nghe không? Không di chuyển nổi nó. Nhưng lúc ấy Ngài chỉ khởi cái tâm từ thôi. Khi Ngài khởi tâm từ thì lập tức 500 lực sĩ này thấy rằng Đức Như Lai lấy ngón chân hất hòn đá văng lên hư không, xong rồi lại đưa tay đỡ lên nó và thổi nó nát vụn ra, xong lại giáp nó lại, chuyển nó đi chỗ khác. 500 lực sĩ này đều thấy như vậy. Nhưng Đức Phật thì nói rằng chính Ngài không làm việc đó, mà cái đó đều do lòng từ nó biến ra. Nhớ đại chúng nhé, lòng từ, cái tâm từ nó biến hóa ra cái chuyện đấy. Cái này về sau khi có tu tập Thầy bắt đầu Thầy tin tưởng được, thưa đại chúng. Ví dụ như là đại chúng, cái đợt mà báo chí đấy, có cô Phật tử mà là giám đốc một cái công ty Việt Mỹ đấy, cô nằm ở bệnh viện mà sắp chết đấy, tình trạng bệnh rất nặng, thì tự nhiên cô lại thấy Thầy đến đấy, Thầy tụng kinh cho cô. Và sau đó là cô thấy thân thể nó nhẹ nhàng và bệnh bình phục rất là nhanh. Đó. Nhưng mà thực sự Thầy có đến đấy đâu, Thầy không hề đến đấy. Thầy không đến đấy, Thầy có đến bệnh viện đến đâu, mà cô lại thấy như thế. Và có thể đây là cô cảm nhận được cái lòng từ,
Cái lòng từ ấy nó biến ra như vậy, thưa đại chúng, y như cái câu chuyện này của Đức Phật. Đó. Cho nên cái tu tập tâm từ nó có những cái rất đặc biệt như vậy, thưa đại chúng, rất mầu nhiệm. Rồi này thiện nam tử, ở xứ Nam Thiên Trúc, ở trong thành lớn Thủ Ba La, trong thành đó có một trưởng giả tên là Lưu Chi, được đại chúng kính trọng. Ông này đã vun trồng căn lành từ vô lượng Đức Phật quá khứ. Nhân dân ở trong thành đó lại tin theo đạo Tà, phụng sự phái Ni Kiền Tử, tức là cái phái mà nó lõa thể không mặc quần áo đấy. Ta muốn độ cho trưởng giả Lưu Chi, liền từ thành Vương Xá đi đến thành Thủ Ba La. Cái phái Ni Kiền Tử nghe ta sắp đến, liền bàn với nhau: Sa môn Cù Đàm, nếu đến thành này, nhân dân chắc sẽ bỏ hết ta, chẳng còn cung cấp cho chúng ta nữa, chúng ta lấy gì mà sống. Đấy, các ngoại đạo họ ganh ghét với Đức Phật dữ lắm, nghe không? Cho nên ấy, Ni Kiền Tử họ mới bàn, họ mới loan báo trong dân chúng rằng là Sa môn Cù Đàm, tức là Đức Phật đấy, sắp đến thành này. Sa môn này là cái người vô phước, coi như là không cha không mẹ, nói Đức Phật là như thế. Sa môn này mà đến đây thì toàn dắt theo là ma quỷ đến thôi, toàn là những kẻ hung ác. Cho nên cái sa môn này đến thì sẽ làm cho xứ của chúng ta là rất là bất hạnh, đau khổ. Đấy, cho nên nhân dân trong thành hãy coi như là dọn dẹp hết tất cả mọi thứ đi, đừng còn để lại cái gì. Thứ hai là sông suối các thứ là đổ hết phân tiểu vào nước sông nước suối cho nó bẩn hết đi, cây cối chặt hết đi, nghe không? Đấy, họ làm thế để đón Phật đến, cho nên Phật đến nơi là không còn gì cả, là phải đi. Đấy, cái đại chúng thấy cái ngoại đạo họ ganh ghét với Đức Phật thế cơ mà. Họ xui dân là chặt hết cây cối cho nó gọi là giống như vườn không nhà trống, xong rồi là sông hồ ao ngòi là đổ hết phân các cái thứ bẩn xuống. Vì Đức Phật và Chư Tăng thì thường đi là lấy nước ở dưới sông, dưới hồ để uống, mà lọc để uống. Thế bây giờ đổ hết phân tiểu các thứ xuống, bẩn hết, ô uế hết. Họ làm như vậy. Thế rồi thì sao nữa? Thế thì sao? Đức Phật vẫn cứ thản nhiên đến cái thành phố này. Khi mà Đức Phật đến thì sao? Ngài nói này: lúc ta đến ngoài thành kia thì chẳng thấy rừng cây, chỉ thấy người trên mặt thành võ trang, coi như họ cho dân chúng võ trang vũ khí để mà chống lại Đức Phật. Thấy không? Thế nhưng mà khi mà Đức Phật đến, Đức Phật liền nói là ta khởi tâm từ thương xót dân chúng ở đây. Ngay khi ấy thì những cây cối mọc lên như cũ, mà còn có phần tươi tốt hơn. Nước ở trong sông, ao, giếng, suối hồ đều trở nên sạch sẽ, đầy tràn trong như lưu ly. Nhiều thứ hoa đẹp, thơm mọc lan tràn cả mặt đất. Vách thành biến thành lưu ly màu xanh. Nhân dân trong thành đều thấy được ta và cả đại chúng chư Tăng. Cửa thành tự nhiên mở toang ra, không ai kiểm ngăn được. Vũ khí của nhân dân đều biến thành những cành hoa đẹp đẽ. Đó, lúc đó trưởng giả Lưu Chi dẫn nhân dân hiệp đoàn đến để đảnh lễ ta. Cái ông trưởng giả này thì lại tín theo Phật. Còn cái phái Ni Kiền Tử họ không tin Phật, họ bày cho nhân dân những cái trò như vậy. Thì Đức Phật mới nói là: này thiện nam tử, lúc đó thật ta chẳng hóa ra những rừng cây, ta cũng chẳng làm cho nước trong sạch đầy tràn các ao hồ, sông ngòi, ta cũng chẳng thể biến vũ khí thành những cành hoa, vân vân. Nên biết đây đều là do căn lành sức mạnh của lòng từ làm cho nhân dân ở thành này thấy ra như vậy. Nên thế này chúng thấy có đặc biệt không? Sức mạnh của lòng từ bi, của cái lòng yêu thương chân thật, muốn đem hạnh phúc, niềm vui cho người, nó có sức mạnh như vậy. Còn rất nhiều những cái câu chuyện trong Kinh Đức Phật nói rất là đặc biệt. Cái câu chuyện mà 500 thằng cướp bị vua khoét mắt, bắt được và khoét mắt, vứt vào trong rừng. Thế 500 tên cướp này lúc ấy không biết làm sao, nhưng mà 500 tên cướp này có gieo căn lành với Đức Phật từ thời quá khứ. Cho nên lúc ấy 500 tên cướp này niệm Phật, Nam Mô Phật, xin Phật cứu con. Không biết cái câu ai mà còn mỗi Phật cứu được con, xin Phật cứu con. Thế lúc ấy Đức Phật cảm đến lòng từ Đức Phật, thì 500 tên cướp này thấy có Đức Phật đến và Ngài giỏ thuốc vào mắt của chúng, và tự nhiên mắt lành lại như cũ. Đấy, lành lại như cũ. Đức Phật cũng nói là thực ta không đến, nhưng mà do lòng từ. Đấy nhé. Thế thưa đại chúng, rất nhiều những câu chuyện mà nói lên cái sức mạnh của lòng từ bi, lòng yêu thương chân thật. Cho nên ở đây Thầy nói là Phật giáo, Phật Pháp chân chính
thực sự là cứu độ chúng sinh. Tất cả những người đệ tử Phật chân chính khi xuất gia đều một lòng trên cầu thành Phật, dưới nguyện độ chúng sinh thật sự, muốn đem hạnh phúc an lạc đến cho chúng sinh thật sự. Bản thân Thầy Thái Minh khi phát nguyện xuất gia, phát tâm Bồ Đề cũng vậy, thấy tất cả mọi người, thấy tất cả chúng sinh thật sự là đau khổ. Mình muốn chia sẻ, mình muốn cứu vớt những cái đau khổ này, dấn thân để cứu vớt thật sự, để muốn cứu độ thật sự, muốn làm cho mọi người hết đau khổ thật sự, thấy thương thật sự. Cho nên trong cái lễ phát tâm Bồ Đề của Thầy ấy, Thầy thấy mọi cái nó rung động thật sự. Thưa đại chúng, cảm nhận được cái sự rung động ấy. Thầy nghĩ rằng là mình cũng vẫn cần phải tiếp tục tu tập cái tâm từ cho nó lớn mạnh nữa, nó đủ được thật sự những cái công đức. Đấy, chúng ta thấy Đức Phật rồi Hoàng hậu Samavati, và Hoàng hậu Samavati là một Phật tử tại gia, nhưng mà khi mà tu tập tâm từ nó được sung mãn đến như vậy, nó có cái năng lực đến như vậy cơ mà. Đấy, cho nên đệ tử Phật chúng ta, không kể người xuất gia hay người tại gia, đều phải thực tập tu tập tâm từ. Tâm từ nó làm lợi ích cho chúng ta, nó đem cái mát mẻ đến cho mình và đem cái an lành đến cho mọi người, và nó bảo hộ chúng ta. Thưa đại chúng, không thể ai ác hại được cái người có tâm từ một cách chân thật. Đấy, một cách chân thật. Đó. Thế thì thưa đại chúng, cái bài kinh này hôm nay Thầy xin dừng ở đây vào để tất cả chúng ta thấy được cái giá trị của tâm từ. Người đệ tử Phật ở đâu, đi đâu cũng phải phủ lên trên mình cái tâm từ này. Cái tâm từ này nó hết sức lợi ích, nó bảo vệ, nó che chắn cho mình, nó giúp cho mình được những cái điều tốt đẹp. Và tâm từ này còn giúp cho chúng ta thành tựu đạo quả. Trong Kinh Đại Bát Niết Bàn, Đức Phật còn nói tâm từ là Phật tính, Phật tính là tâm từ. Đó. Cái thế gian này, xã hội thời nay mà ai ai cũng thực tập, tu tập được tâm từ này thì Thầy nghĩ rằng xã hội này nó sẽ chuyển hóa tốt đẹp. Con người với con người bây giờ nó quá là thiếu tình người với nhau. Đại chúng thấy đấy, đúng không? Từ Phật tử chùa mình bắt đầu khơi dậy. Thầy muốn khơi dậy cái lòng yêu thương từ những người con Phật, từ những người Phật tử tại chùa Ba Vàng này. Và chúng ta thực tập cái tâm yêu thương, lan tỏa những giá trị tình người rộng rãi nhé. Đó. Thầy mong toàn thể đại chúng qua cái bài học này thấy được cái cao quý của tâm từ, nó lợi ích, nó là một cái báu vật mà chúng ta phải mang suốt đời, suốt kiếp cho đến khi thành Phật cũng không được bỏ. Đức Phật là đại từ, đại bi. Chúc đại chúng tinh tấn, huân tập tâm từ ngày càng lớn mạnh nha.